cô gái này mang theo đứa con bị cô ta bỏ rơi ra ngoài, tuy nhiên sau đó lại làm đứa bé gặp phải một vụ tai nạn. Trước tình huống này cô chỉ chôn chân đứng và sợ hãi. Đúng lúc này Sun Răng cũng đang ở đây, cô là người đã nuôi nấng chăm sóc đứa bé từ nhỏ, nhìn thấy đứa bé bất tỉnh cô gào thét trong tuyệt vọng. Bi-un được đưa vào bệnh viện để cấp cứu. Lúc này Sun Răng đã không còn giữ được bình tĩnh, con gái sống chết như thế nào chưa rõ, nhưng Sun Răng bây giờ ghét cay ghét đắng người em chồng Wang Se-bin này. Tất cả chuyện này đều là do cô mau biến khỏi đây đi thì hơn. Lúc này, chồng và bà nội giàu có của Sun Răng nghe được tin cũng vội vàng chạy tới. Thấy vợ mình đau lòng đến vậy, làm anh ta cảm thấy rất buồn. Anh đảm bảo với vợ rằng nhất định sẽ tìm mọi cách cứu chữa cho Bi-un. Cô làm ra sự việc đến nông nỗi như thế này mà vẫn còn mặt mũi đứng ở đây sao? Con xin lỗi, bà nội. Chuyện đến nước này một câu xin lỗi là có thể giải quyết sao? Tôi xin cô đó, làm ơn sau này đừng để tôi thấy mặt cô nữa. Người chồng thứ hai giàu có của Se-bin cũng rất ghét cô, lập tức kéo cô ra ngoài. Sun Răng vừa mới sảy thai mà bây giờ Bi-un lại xảy ra tai nạn, những cú sốc liên tiếp làm cho cô chịu không nổi nữa. Vào lúc Se-bin bị chồng đưa ra khỏi bệnh viện thì bố mẹ của Se-bin cũng vội vàng chạy tới. Lúc này, bọn họ đã không còn mặt mũi nào đối diện với ông bà thông gia, cũng không muốn để con gái ở đây rước lấy nhục nhã, nên liền kéo Se-bin ra ngoài. Tại sao con gái vẫn chưa tỉnh lại chứ? Vụ tai nạn xe khiến cô bé bị chấn động và xuất huyết não. Vậy lúc nào con bé mới có thể tỉnh lại vậy? Tình trạng của mỗi bệnh nhân đều không giống nhau, chúng tôi cũng rất khó chẩn đoán được thời gian chính xác. Lời của bác sĩ làm cho Sun Răng càng cảm thấy đau buồn, nhưng cô tin con gái mình nhất định có thể tỉnh lại. Ở bên này Se-bin cũng rất buồn bã, trong tâm trí luôn hiện về hình ảnh của con gái. Cô đáng ghét lắm. Sao lại khóc? Cô làm gì sai sao? Cháu ước cô biến mất khỏi thế giới này mãi mãi. Sau đó cô đi tới bệnh viện, nhìn thấy con gái vẫn chưa tỉnh, cô vô cùng xót xa. Cô nói với con gái, nếu như con tỉnh lại thì cô nhất định sẽ biến mất khỏi thế giới này. Sun Răng ở bên cạnh sợ cô ta làm con gái bị thương, liền bảo cô ta mau ra ngoài. Lúc này Se-bin liền quỳ xuống xin lỗi Sun Răng, thừa nhận bản thân đã làm ra rất nhiều chuyện sai trái với cô. Cô ta cầu xin Sun Răng để cô ta ở lại đây đến lúc Bi-un tỉnh lại. Cô đừng có giả vờ lương thiện trước mặt con bé nữa, đi ra ngoài đi. Se-bin cứ vậy ngồi ở ngoài cửa đợi cả một đêm. Khi mẹ của cô nhìn thấy bộ dạng này của con gái thì cũng không khỏi đau xót. Đúng vào lúc này, mợ và em họ của Sun Răng tới bệnh viện để thăm. Vừa nhìn thấy hai mẹ con Se-bin, người mợ đã tỏ thái độ tức giận. Trời ạ, ngay cả thú dữ cũng không ăn thịt con. Ngày trước cô đã vô tình vô nghĩa bỏ rơi đứa con của chính mình, bây giờ lại muốn đưa nó đi sao? Rốt cuộc cô có còn lương tâm không? Cô thành ra như này là đang gặp báo ứng đó, có biết không hả? Cô ăn nói quá đáng quá rồi đó. Lúc này có phải là lúc lôi những chuyện đó ra trách móc không hả? Chủ tịch công ty thấy chuyện căng thẳng liền bước ra can ngăn, sau đó đuổi hai mẹ con Se-bin đi. Sun Răng cả ngày không ăn không uống, cơ thể cô lại mới bị sảy thai vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Nếu như Bi-un cứ hôn mê không tỉnh thì không cần nói cũng biết trong lòng Sun Răng sẽ đau khổ đến nhường nào. Sun Răng nghĩ mình phải ăn cơm, chỉ có bản thân có sức thì mới có thể đợi đứa con gái tỉnh lại. Mỗi ngày Sun Răng đều trò chuyện với Bi-un đang hôn mê, có lẽ là Bi-un nghe được tiếng gọi của mẹ, ngón tay cô bé đột nhiên động đậy. Sun Răng nhìn thấy thế thì vô cùng kích động. Bi-un, mẹ ở đây này. Cô con gái hôn mê lâu ngày cuối cùng cũng đã tỉnh lại, làm cho Sun Răng cực kỳ vui mừng. Bác sĩ cũng vội vàng tới kiểm tra tình trạng của bệnh nhân, chứng thực rằng cô bé thực sự đã tỉnh lại rồi. Bi-un à, là mẹ đây. Đứa trẻ này làm sao thế này? Không ngờ Bi-un lại không nhận ra bất kỳ ai cả. Tình huống xảy ra bất ngờ này làm cho người thân của cô bé đều không biết nên làm gì mới phải. Sau đó bác sĩ nói rằng cơn sốc đã gây ra mất trí nhớ tạm thời. Khi nào thì mới có thể khôi phục trí nhớ được vậy ạ? Có bệnh nhân thì chỉ cần vài ngày, nhưng có bệnh nhân thì phải mất cả mấy tháng. Lời nói của bác sĩ làm trái tim của Sun Răng và chồng như trùng xuống. Kẻ thủ phạm làm cho Bi-un trở thành như này lại chính là người em chồng trước đây của Sun Răng, cũng là mẹ ruột của đứa bé, cô tên là Se-bin. Hôm nay người chồng giàu có không chỉ muốn ly hôn, hơn nữa còn bắt cô phải bồi thường phí tổn thất tinh thần. Vậy là giấc mộng được sống cuộc sống giàu sang của cô bị tan vỡ, mà có thể bị mất căn nhà của bố mẹ làm phí bồi thường cho chồng. Trong phòng bệnh, Sun Răng vẫn luôn bầu bạn bên cạnh đứa con gái nuôi Bi-un. Lúc này cô không hề mệt mỏi, ít nhất bây giờ đứa con đã tỉnh lại, cô tin tưởng con gái nhất định sẽ khôi phục lại trí nhớ của mình. Người chồng giàu có của Sun Răng cũng rất lo lắng cho cô, sợ cô sẽ quá sức. Nhưng cô lại nói, anh yên tâm đi, em không sao cả. Trước khi con gái em hoàn toàn khôi phục trí nhớ, em nhất định sẽ không sụp đổ đâu. Vào lúc Sun Răng đau khổ nhất, tuyệt vọng nhất, may mà vẫn có chồng luôn luôn lặng lẽ ở bên cạnh cô. Se-bin về đến nhà, liền đem chuyện người chồng mới, bắt cô phải trả phí bồi thường tổn thất tinh thần cho anh ta cho bố mẹ nghe. Cái gì cơ? Con lại không có tiền. Chuyện này làm cho bố mẹ của Se-bin rất đau lòng.
phí tâm phí sức để con gái được gả cho gia đình giàu có, nhưng không ngờ một cắc tiền cũng không moi được, bây giờ lại còn phải bù vào, đúng là trộm gà không được còn mất thêm nắm thóc. Hôm nay người mẹ chồng giàu có và đứa con gái của chồng là Jujan tới thăm Biun, nhưng Biun lại vẫn không có bất cứ dấu hiệu chuyển biến tốt nào. Cô ấy là người mẹ mà con thích nhất đó. Biun à, con không nhớ ra mẹ sao? Được rồi, chúng ta cứ từ từ, không sao hết. Chuyện này chắc chắn làm cho Sunjang cực kỳ đau lòng. Mẹ chồng nhìn thấy con dâu khóc trộm một mình, trong lòng bà cũng rất chua xót. Hôm nay bà phải đưa Sunjang về nhà nghỉ ngơi, không thể để cô tiếp tục ở bệnh viện chịu đựng nữa. Bà sẽ bảo đứa cháu gái Jujan ở bệnh viện chăm sóc cho Biun. Ban đầu Jujan là người phản đối Sunjang gả cho bố, nhưng bây giờ cô lại cẩn thận chăm sóc đứa em gái không có bất cứ quan hệ máu mủ nào. Sự thay đổi của con gái khiến bố của Jujan rất vui. Hôm nay, cuối cùng Sebin cũng ký tên mình lên tờ đơn ly hôn, mặc dù không nỡ, nhưng trải qua nhiều chuyện như vậy cũng đủ để làm cô sáng mắt ra rồi. Đúng vào lúc này, người bạn trai trước lại gọi điện tới cho cô. Chúng ta vẫn còn chuyện gì cần phải gặp mặt sao? Tôi sẽ đợi cô. Anh ta đưa cho Sebin một tờ vé máy bay không cố định lịch trình đi Italia. Anh hy vọng Sebin sẽ rời khỏi đây, chỉ có cô rời khỏi đây, đứa con gái Biun của hai người bọn họ mới có thể sống một cách yên ổn. Sự tồn tại của bọn họ chỉ như là vật cản đường trong cuộc sống của Biun. Rời khỏi Biun mới là chuyện mà người làm cha, làm mẹ như bọn họ có thể làm được cho con gái. Lời của người bạn trai cũ làm Sebin cực kỳ đau lòng. Cô đi tới bệnh viện thì nhìn thấy Sunjang đang tận tâm chăm sóc cho Biun. 5 năm nay, không cần biết có bao nhiêu khổ cực, Sunjang cũng chưa từng bỏ rơi đứa con mà mình đã nhận nuôi. Ở trong này có rất nhiều hồi ức tốt đẹp của chúng ta, những thứ khác con đều có thể quên đi hết. Nhưng tuyệt đối không thể quên đi mẹ đâu nhé. Con gái yêu của mẹ, mau mau nhớ lại mẹ đi mà. Mẹ thật sự rất mệt rồi. Nhìn mãi, nước mắt đã ẩn ẩn trong hốc mắt, cô cảm thấy mình thật sự nên rời xa khỏi con gái. Lúc Sunjang lau người cho con gái xong, bê chậu nước đi ra ngoài, không ngờ lại trượt chân ngã xuống đất. Lúc này thể xác và tinh thần Sunjang mệt mỏi làm cô cực kỳ muốn khóc. Đúng lúc này, bàn chân nhỏ trên giường bệnh bước xuống. Sau đó Biun lại lau đi những giọt nước mắt cho Sunjang. Đứa con mất trí nhớ lại đang lau nước mắt cho người mẹ nuôi đang khóc. Cảnh tượng bất ngờ này làm Sunjang rất vui mừng. Thông qua sự xác nhận của bác sĩ, trí nhớ của đứa trẻ đang bắt đầu hồi phục, đã có thể xuất viện về nhà điều dưỡng. Sau khi người chồng giàu có của Sunjang biết tin, và cũng là người đầu tiên vội vàng chạy đến. Mặc dù không phải là con gái ruột, nhưng tình yêu của Sunjang và chồng đối với cô con gái nuôi là không thể đong đếm. Trong căn biệt thự xa hoa, ba người cuối cùng cũng về đến nhà. Gia đình chuẩn bị cho bọn họ rất nhiều đồ ăn ngon. Cô con gái của ngài Kyujin là Jujan còn chuẩn bị cho cô em gái không có quan hệ máu mủ với mình một cái bánh kem, để ước nguyện sau này không cần phải quay lại bệnh viện nữa. Vậy nên mới đốt nến này. Chúng ta cùng thổi nến với Biun đi. 1, 2, 3. Người trong một nhà chính là như vậy, vào lúc bạn không có nơi nương tựa thì người nhà chính là hậu phương vững chắc nhất cho bạn. Hôm nay lẽ ra là ngày mà mọi người trong nhà tụ họp nhưng lại vắng hai người. Đó là con trai của ngài Kyujin, lúc này đang ở tòa án xử lý thủ tục ly hôn, và Sebin, cô em của chồng cũ Sunjang, cũng là mẹ ruột của Biun, người đã tốn rất nhiều công sức để được gả vào gia đình giàu có, đến hôm nay lại toi công mất cả trí lẫn trài. Giữ gìn sức khỏe, Sebin. Hôn nhân kết thúc sẽ chẳng có ai là người thắng cuộc, lại còn làm tổn thương lẫn nhau và nỗi đau khổ sâu sắc. Lúc Sebin về đến nhà, chuyện đầu tiên mà người mẹ làm lại chính là trách hỏi con gái, liệu con rể có nhất định bắt phải trả tiền phí bồi thường tinh thần không? Nhưng đáp án nhận được lại chính là, đối phương yêu cầu những 200 triệu. Với hoàn cảnh gia đình của chúng ta, lấy đâu ra 200 triệu trả cho cậu ta chứ? Người ta đều nói ly hôn xong đều thành người xa lạ, mẹ nằm mơ cũng không ngờ được con rể Han lại đối đãi với chúng ta như vậy. Lúc chỉ còn lại một mình, Sebin mới lặng lẽ rơi nước mắt. Nhân quả báo ứng, tình cảnh ngày hôm nay đều là do cô ta tự mình tạo ra. Buổi tối, Mi Ưng uống say bí tỉ mới về đến nhà, mà lúc này Sunjang vẫn chưa ngủ. Nhìn thấy bộ dạng buồn bã của cậu ta, Sunjang biết nhất định là lại có chuyện xảy ra. Mi Ưng trở về phòng, nhìn thấy tấm ảnh cưới treo trên tường, làm trong lòng anh ngổn ngang cảm xúc. Cũng có thể là không muốn nhìn thấy vợ nữa, nên anh liền ném ảnh cưới của hai người xuống đất. Sau đó nhìn bức ảnh của người vợ Sebin, những giọt nước mắt của anh không ngừng rơi xuống. Sunjang nghe thấy tiếng động liền mở cửa bước vào, thấy cảnh tượng trước mặt làm cô hoảng sợ. Hôm nay, con với Sebin đã đi tới tòa án ly hôn rồi. Tại sao vậy? Tất cả mọi chuyện đã hoàn toàn kết thúc rồi. Nhìn thấy đứa con trai của chồng đau lòng như vậy, trong lòng Sunjang cũng cực kỳ chua xót. Ở nhà của Sebin, bố mẹ của cô đã quyết định sẽ bán căn nhà hiện tại, sau đó dùng số tiền đó trả phí bồi thường tổn thất tinh thần cho con rể. Nghe thấy lời này của bố mẹ, Sebin làm sao có thể đồng ý chứ? Cô tuyệt đối không thể để bố mẹ vì mình mà lưu lạc đầu đường xó chợ được. Về đến phòng, cô liền gọi cho người chồng giàu có của mình, hẹn cậu ta ra ngoài gặp mặt.
Tại đây, cô đưa ra vé máy bay đi Italia và nói rằng mình sẽ nhanh chóng rời khỏi chỗ này đi tới Italia. Hơn nữa sẽ vĩnh viễn không xuất hiện trước mặt anh ta nữa. Cô chỉ hy vọng chồng có thể rút yêu cầu về phí bồi thường tổn thất tinh thần. Nhưng Mi Ưng vẫn còn tức giận không để ý tới lời thỉnh cầu của cô. Cô nghĩ rằng tôi sẽ để cô đi dễ dàng như vậy sao? Xin chào, luật sư. Tôi là Han Mi Ưng đây. Hôm nay, Sebin đã thu dọn xong hành lý chuẩn bị bay tới Italia. Lúc Cherry bao giờ cũng đầy đau khổ. Mẹ của Sebin nhìn thấy con gái ra nông nỗi này cũng rất đau khổ. Đúng vào lúc này lại có người giao tới một bức thư. Nội dung bên trong bức thư đã làm bọn họ kinh sợ. Tịch thu tài sản tạm thời. Con rể Han. Sao cậu ta có thể làm như thế này chứ? Han Mi Ưng, tôi đã cầu xin anh đến như vậy rồi, tại sao anh vẫn còn làm đến mức độ như thế này hả? Mau hủy bỏ lệnh tịch thu tài sản tạm thời ngay cho tôi. Chiếc xe tải đang chạy quá tốc độ lao tới, làm đứa bé đang bị mất trí nhớ này cực kỳ hoảng sợ. Sự kích thích mạnh mẽ này đã làm cô bé nhớ lại chuyện mình bị xe đâm ngày hôm đó. Lúc này, cô bé Biun đang ngồi xổm dưới đất liều mạng hét lớn. Bố mẹ của cô nghe được tiếng hét của con gái liền vội vàng chạy lại. Mẹ ơi! Biun à? Con vừa kêu mẹ rồi sao? Biun! Con sợ lắm mẹ ơi! Nhìn thấy đứa con gái cuối cùng cũng nhớ ra mình làm Sun Răng vui mừng. Ngài Kyujin cũng vì thế mà nở một nụ cười ấm áp. Kết quả kiểm tra cho thấy trí nhớ đã được hồi phục gần như hoàn toàn. Tốt quá rồi! Chúc mừng hai người. Biun có thể khôi phục lại trí nhớ, khiến tất cả mọi người trong nhà đều rất vui mừng. Người mẹ chồng giàu có của Sun Răng rất thương cô. Khoảng thời gian này, tình yêu và sự chăm sóc của Sun Răng đối với đứa con gái bà đều nhìn thấy cả. Sức mạnh tình yêu của mẹ thực sự rất vĩ đại đó. Hôm nay, Sun Răng đã nhận được sự công nhận của tất cả mọi người trong gia đình giàu có này. Buổi tối, bên trong căn biệt thự xa hoa, nét mặt con gần đây thoải mái hơn nhiều rồi đó. Ở nhà cũng có chuyện vui, ở công ty cũng có chuyện vui, nên không muốn thoải mái cũng khó cơ. Công ty thực sự có chuyện tốt sao? Vâng, là chuyện gì vậy? Có thể nói cho mọi người biết không? Vài ngày nữa mọi người sẽ biết thôi. Xem ra chúng ta lại phải chúc mừng một phen rồi. Có người vui vẻ có người buồn rầu. Cô em chồng trước của Sun Răng là Sebin, không những bị gia đình chồng giàu có đuổi ra khỏi nhà, hơn nữa còn phải đối mặt với số tiền bồi thường khổng lồ. Là cô đồng ý chuyện có phí bồi thường tổn thất tinh thần mà. Vậy nên anh mới cướp đoạt ngôi nhà của chúng tôi sao? Nhà cô ngoài cái căn nhà đó ra còn có thứ gì khác sao? Đó là nhà của bố mẹ tôi khuyên anh đừng có đụng tay vào. Tôi không quan tâm đó là nhà của ai hết. Sebin thực sự không chịu nổi cục tức này, cô mắng người chồng giàu có là kiểu người mặt người dạ thú, ngay cả căn nhà của bố mẹ mình anh ta cũng cướp đi. Nhưng Mi Ưng trong lòng đã quyết, bất kể Sebin có nói cái gì đi chăng nữa anh cũng mặc kệ. Cậu ta vẫn đòi cướp căn nhà này sao? Đúng là không biết xấu hổ. Sao cậu ta có thể lạnh lùng ác nghiệt như vậy chứ? Anh ta đã thay đổi rất nhiều rồi. Con rể Han biến thành bộ dạng như này cũng là do chúng ta mà ra, là do chúng ta đã lừa cậu ta quá nhiều rồi. Ngày hôm nay, có vài người mặc vest đen xông vào nhà Sebin, bọn họ đem tất cả những đồ vật có giá trị ở trong nhà niêm phong lại. Chuyện này làm bố của Sebin chịu phải đả kích nặng nề, liền lập tức ngất đi. Đối mặt với tình cảnh bi thảm như vậy khiến bố mẹ Sebin rất đau buồn. Cô cảm thấy mình không thể cứ ngồi im chờ chết thế này được. Tôi biết rồi. Cứ theo kế hoạch mà làm, từng bước thực hiện. Đúng vào lúc này, mẹ của Sebin đến tìm người con rể giàu có của mình, nói cho anh biết chuyện bố của Sebin vẫn hôn mê chưa tỉnh, hy vọng con rể có thể vì tình nghĩa mà tha cho họ. Nhưng Mi Ưng cực kỳ kiên quyết, nói chuyện sống chết của bọn họ không liên quan đến anh. Nhìn thấy con rể tuyệt tình như vậy, mẹ của Sebin cảm thấy tuyệt vọng. Ngày hôm nay là ngày bọn họ phải dọn ra ngoài, căn nhà đã ở mấy chục năm trời cứ như vậy đã biến mất. Mẹ của Sebin cực kỳ đau buồn. Sớm biết ngày hôm nay sẽ như này, thì hà cớ gì ban đầu phải làm ra nhiều chuyện xấu như vậy. Đây có lẽ chính là báo ứng cho hai mẹ con độc ác này. Sebin đem bán hết đồ trang sức của mình đi, sau đó thuê một căn nhà nhỏ. Từ nay về sau, cả nhà bọn họ phải sống thuê trong căn phòng nhỏ hẹp này. Mẹ của Sebin đột nhiên nhớ ra, hôm nay hình như là sinh nhật của chồng mình. Vừa nghĩ đến ngay cả canh rong biển cũng không thể làm cho bố Sebin uống, làm hai mẹ con bọn họ rất khổ tâm. Trong căn biệt thự xa hoa, Sun Răng nhìn lịch cũng nhớ ra hôm nay là sinh nhật của bố chồng cũ của mình. Ở nhà chồng cũ cũng chỉ có mình bố chồng đối xử tốt với mình. Cô liền đi tới một cửa hàng bán quần áo cao cấp, định sẽ chuẩn bị cho bố chồng một món quà sinh nhật. Lúc đi đến nhà chồng cũ, nhìn thấy trong phòng trống không làm Sun Răng có chút bất ngờ. Cô còn đang nghĩ không lẽ bọn họ chuyển nhà rồi. Đúng vào lúc này, chuông điện thoại của Sebin cũng kêu. Sun Răng hỏi cô rốt cuộc là có chuyện gì. Sebin liền nói cho Sun Răng biết địa chỉ căn nhà bây giờ bọn họ đang ở. Sao mọi người lại chuyển tới đây vậy? Là bên nhà chồng tham lam của cô làm chúng tôi không có nhà để về đó. Tại sao lại thế chứ? Con rể đòi cái gì mà phí bồi thường tổn thất tinh thần, sau đó liền cướp đoạt luôn nhà của chúng tôi rồi.
người phụ nữ độc ác này muốn đổ hết tội lỗi lên Sun Răng. Nhìn thấy bố chồng đã lớn tuổi mà vẫn phải lâm vào tình cảnh như này, làm Sun Răng cực kỳ đau lòng. Sun Răng liền đến tìm con trai của chồng mình, hỏi cậu ta tại sao lại phải làm đến mức đó, nhưng cậu ta lại không trả lời câu hỏi của cô, mà lại cầu xin cô đừng nói chuyện này cho mọi người trong nhà biết, rồi nói sau này mình sẽ giải thích rõ ràng với Sun Răng sau. Mi Ưng trở về phòng làm việc thì được thông báo, Kyu Jin có chuyện gấp tìm anh ta. Lúc này ngài Kyu Jin đang cực kỳ tức giận, thỏa thuận mà đứa con trai chịu trách nhiệm bỏ tiền ra để chuyển giao công nghệ, nhưng bây giờ các công ty khác lại đang dùng công nghệ đó để sản xuất sản phẩm, hơn nữa còn lên các sàn thương mại rồi. Sao có thể chứ, không thể nào, ta đã luôn tin tưởng con lại phụ lại sự kỳ vọng của ta như này sao? Cô gái gả vào gia đình giàu có này được sống một cuộc sống vui vẻ hạnh phúc, nhưng trong lúc vô tình lại nghe được công ty của chồng đang gặp phải khó khăn. Nguyên nhân là do sai lầm của con trai của chồng làm công ty bị tổn thất rất lớn, hơn nữa còn dẫn tới bộ phận mỹ phẩm của công ty không thể ra mắt sản phẩm mới đúng như dự tính. Nghe tới đây Sun Răng cảm thấy mình nên làm gì đó cho chồng. Cô lôi cuốn nhật ký mà người chồng cũ của cô từng rất trân trọng ra. Trong đó ghi lại tất cả những hạng mục tâm huyết của anh khi anh còn là một nhà nghiên cứu, nhưng nội dung ở bên trong Sun Răng nhìn không hiểu, bởi ghi chép bên trong đều là những kiến thức chuyên ngành. Ngày hôm sau, cả nhà đang ngồi ăn sáng, mẹ chồng của Sun Răng nhìn thấy sắc mặt của con trai và cháu trai đều không tốt, liền hỏi bọn họ có phải công ty xảy ra chuyện gì rồi không. Người chồng giàu có của Sun Răng không muốn làm người nhà lo lắng, liền nói dối rằng công ty không có vấn đề gì hết. Chuyện tình cảm không suôn sẻ, lại còn làm công ty chịu tổn thất, nên sắc mặt của con trai Kyu Jin cực kỳ kém. Sun Răng, người đã biết tất cả mọi chuyện có chút lo lắng cho cậu ta, cô làm hết việc trong nhà xong chuẩn bị đi tới công ty một chuyến. Trước khi đi, Sun Răng còn chào mẹ chồng một tiếng. Ai ra, thật là đứa bé đảm việc nhà mà. Bây giờ còn đâu ra có đứa con dâu như này cơ chứ, bà thích cô ấy như vậy sao? Đương nhiên rồi, nếu như sau này con kết hôn thì cũng phải làm như cô ấy vậy. Bố mẹ chồng nhất định sẽ đem con cưng lên đến tận trời. Trong tổng bộ của công ty, Sun Răng tới tìm người đồng nghiệp đã làm cùng với mình trước đây. Cô muốn nhờ vị đồng nghiệp này nghiên cứu ghi chép mà chồng cũ đã để lại, hy vọng nội dung bên trong có thể giúp đỡ cho công ty vượt qua thời kỳ khó khăn. Cuốn ghi chép này là vô giá đó. Thật sao? Nội dung ở bên trong rất nhiều. Tôi phải nghiên cứu thật kỹ mới rõ được. Không sao hết, cậu cứ đem về từ từ nghiên cứu, nhưng mà tuyệt đối không được đem nội dung ở bên trong truyền ra ngoài đâu nhé. Cậu tin tưởng tôi đến như này, sao tôi có thể tiết lộ nó ra chứ? Sau đó Sun Răng đi tới nhà của chồng trước, thì bắt gặp bà mẹ chồng độc ác đang phải chịu sự trừng phạt. Nhìn thấy gia đình chồng cũ rơi xuống bước đường này, Sun Răng có chút không nỡ, liền mua một ít thức ăn đem tới cho bọn họ. Mỗi một hạt gạo đều là tiền cả mà. Ai ra? Đúng lúc này, cô em độc ác của chồng trước xe bin trở về, nhìn thấy Sun Răng tới, cô ta nghĩ Sun Răng tới là để cười nhạo mình. Cả đời này cô ta đều không muốn thấp kém hơn Sun Răng, mặc dù mọi chuyện không theo ý của cô, người chị dâu cũ trở thành phu nhân của gia đình giàu có, còn cô ta lại trở thành một kẻ đáng thương không một xu dính túi, bây giờ ngay cả công việc cũng không tìm được. Sun Răng sau khi về đến nhà liền kể chuyện của gia đình Se Bin cho mẹ chồng nghe, làm bà ta hết sức kinh ngạc. Cháu trai của mình sau khi ly hôn, không những không cho cháu dâu Se Bin một đồng tiền nào, mà còn cướp đoạt cả nhà của bọn họ, khiến cho cả nhà bọn họ phải thuê một căn phòng ở dưới tầng hầm. Bà ta cảm thấy Se Bin mặc dù rất đáng ghét, nhưng dù sao cũng là cháu dâu trong nhà này, không nên sống một cuộc sống khốn khó như vậy. Bà ta liền bảo Sun Răng đưa mình tới nơi mà Se Bin đang ở, bà phải tận mắt xem. Tài xế riêng lái xe đưa hai người tới nơi mà Se Bin, nhìn thấy khung cảnh ở trước mắt, bà phu nhân cảm thấy cháu trai của mình cũng quá tuyệt tình rồi, dù sao cũng từng là vợ chồng chung chăn chung gối. Sau khi quay về, bà ta đưa cho Sun Răng một cuốn sổ tiết kiệm, bảo cô rút toàn bộ số tiền ở trong đó ra, số tiền này đủ để gia đình Se Bin mua một căn chung cư nhỏ. Còn dặn dò Sun Răng, nói số tiền này là tiền riêng của bà, bảo Sun Răng hãy lấy danh nghĩa là nhớ tới tình cảm cũ đưa cho gia đình bọn họ, bởi vì bà phu nhân không muốn có bất cứ dính líu nào đến gia đình đó nữa. Sun Răng hẹn mẹ chồng tới một quán cà phê để gặp mặt, cô đem một phong bì chứa đầy tiền đưa cho bà ta. Đây là tiền riêng của con, mọi người tìm một căn chung cư nhỏ rồi dọn ra khỏi khu tầng hầm đó đi. Cái gì cơ? Con không có ý gì khác, mẹ cứ nhận lấy đi. Mặc dù miệng thì nói không cần, nhưng hành động của bà ta thì không lừa được ai. Đây là một số tiền rất lớn, đối mặt với Sun Răng, bà ta vẫn không quên nhắn tới đứa con trai đã qua đời của mình. Bà nói nếu như con trai vẫn còn sống, thì nhất định có thể giữ được căn nhà đó rồi. Nghe thấy lời này làm trong lòng Se Bin rất đau lòng. Sau khi về đến nhà, bà ta liền không kìm được lập tức mở phong thư ra. Nhìn thấy số tiền lớn như này làm bà ta cực kỳ kinh ngạc. Đúng vào lúc này thì Se Bin trở về. Lúc cô ta vừa nhìn thấy số tiền liền hỏi số tiền này từ đâu mà mẹ có. Vừa nãy Sun Răng hẹn mẹ ra ngoài gặp mặt, đây là cô ta đưa cho mẹ. Sao cô ta lại đưa cho mẹ thứ này chứ? Hơn nữa cô ta lấy đâu ra số tiền lớn như này được? Chuyện này mẹ cũng không biết. Se Bin, con đi đâu hả? Đương nhiên là đem trả lại cho cô ta rồi.
Sebin gọi điện đến cho người chồng giàu có của mình, lớn tiếng mắng anh ta là thứ giả tạo, nhân lúc cô ta vẫn chưa làm loạn tới long trời lở đất, thì mau mau tới gặp mặt cô ta. Sebin cảm thấy Sun Răng sẽ không thể nào có nhiều tiền như vậy, tất cả những chuyện này chắc chắn là làm theo chỉ bảo của Mi ưng. Vừa mới làm chuyện cướp đoạt xong, lại đã đóng giả làm người tốt, tôi biết chắc chắn Sun Răng không thể nào có nhiều tiền như vậy. Anh đứng ở đằng sau giả làm quân tử, anh tưởng rằng tôi không biết sao? Xảy ra chuyện gì, cô nói rõ ràng cho tôi. Tôi không cần thứ đồng tiền dơ bẩn của anh, cầm về mà tiêu xài cho việc ăn chơi đàng điếm của anh đi. Cô gái gả vào trong gia đình giàu có này, không những có một người chồng yêu thương cô hết mực, hơn nữa còn có một người mẹ chồng luôn bảo vệ cô. Một người mồ côi từ nhỏ như cô, đã cảm nhận được tình yêu thương to lớn của mẹ từ người mẹ chồng. Chỉ cần mẹ còn sống ngày nào thì sẽ bảo vệ cho con ngày đó. Đúng vậy. Mẹ sẽ luôn đứng về phía của con, để con có thể dựa vào cả đời. Cảm ơn mẹ. Tuy nhiên, bà mẹ chồng cũng rất biết ơn người con dâu Sun Răng này. Cách làm người của Sun Răng và tình cảm vô tư mà cô dành cho đứa con không phải con ruột của mình, làm bà hiểu ra, hóa ra con người còn có thể sống một cuộc sống như thế, cũng lĩnh ngộ được rất nhiều đạo lý cuộc sống. Buổi tối, trong căn biệt thự xa hoa, Sun Răng đang nỗ lực học hành, cô hy vọng có thể đóng góp một chút sức lực ít ỏi của mình cho sự nghiệp của chồng. Nhìn thấy sự nỗ lực này của vợ, khiến ngài Kyujin lộ ra một nụ cười ấm áp. Ngài Kyujin biết lý do người vợ Sun Răng quan tâm với sự nghiệp mỹ phẩm như vậy, là muốn hoàn thành mong muốn của người chồng đã qua đời. Có thể nào tiết lộ với anh một chút chuyện của người chồng trước của em được không? Anh ấy à? Trong lòng toàn bộ đều là mỹ phẩm. Đến khi nghiên cứu thành công rồi, lại bị hậu bối của anh ấy ăn cắp tài liệu rồi đem đi bán. Vì để tìm hắn ta anh ấy đã đi khắp nơi, kết quả lại xảy ra tai nạn xe rồi qua đời. Có điều Kyujin và Sun Răng nằm mơ cũng không ngờ tới chính là hung thủ hại chết chồng cũ của cô lại chính là con trai của ngài Kyujin, Han Mi ưng. Người con trai của ngài Kyujin lúc này hình như đang nằm mơ thấy ác mộng. Tha cho tôi. Tha cho tôi, không phải là tôi làm mà. Tha cho tôi. Đúng vào lúc này, con gái của Kyujin là Jujan nghe thấy tiếng hét của anh trai liền chạy qua xem. Anh gặp ác mộng sao? Là ác mộng. Em đi qua phòng của anh thì nghe thấy tiếng la của anh. Em đi ngủ đi, Jujan. Anh không sao. Nhưng điều làm anh không hiểu chính là lý do tại sao hôm nay anh lại nằm mơ thấy giấc mơ này. Anh ta đã rất lâu rồi không mơ thấy rồi. Mi ưng không ngủ được liền đi tới phòng ăn uống một ly, vừa hay lại gặp Sun Răng, cô cũng vì trò chuyện với chồng về chuyện của chồng trước, làm cô không ngủ được mà tới đây. Sun Răng bảo con trai Kyujin rót cho mình một ly. Lúc nãy bố của con đột nhiên hỏi mẹ chuyện của người chồng trước, trong lòng mẹ có chút khó chịu. Con nghe nói ông ấy cũng làm trong nghề mỹ phẩm. Sao con lại biết vậy? Bố mẹ vợ nói cho con biết. Trong đầu ông ấy đều là mỹ phẩm, hình như nói chuyện này với con có chút không hợp lý. Lâu như vậy rồi mà mẹ vẫn còn nhớ tới ông ấy. Ông ấy quả là người hạnh phúc. Con rất ghen tị đó. Có lẽ chuyện mà Mi ưng không ngờ tới là cái người mà hai người bọn họ đang nói đến lại chính là người trong giấc mơ ban nãy của anh ta. Ngày hôm đó, Sun Răng đang ăn cơm trưa với người đồng nghiệp hồi trước, cô đã đem cuốn sổ ghi chép nghiên cứu mỹ phẩm của người chồng trước giao cho anh ta, hy vọng anh ta có thể tìm thấy nội dung có ích cho lợi ích của công ty. Không phụ hy vọng của cô, anh ta thực sự tìm thấy thông tin có ích trong cuốn sổ tay đó. Tôi đã đem tư liệu gửi vào trong hộp thư cho cô rồi, cô dựa vào đó viết ra một phương án phát triển đi. Vậy thì có thể gọi nó là thế hệ thứ 2 của Mamma Mia. Cái tên này rất hay. Đúng là quá tốt rồi. Cuối cùng cũng có thể đóng góp một chút cho công ty rồi. Tuy nhiên anh ta vẫn còn một chuyện chưa nói cho Sun Răng biết, là từ trong cuốn sổ tay, anh phát hiện ra kỹ thuật mà công ty đưa vào thực hiện 5 năm trước, cũng xuất phát từ trong này, mà người đã nhập kỹ thuật này vào công ty lại chính là con trai của ngài Kyujin. Ngày hôm đó, vào lúc cả nhà đang ăn sáng, thì điện thoại của con trai ngài Kyujin lại kêu. Người gọi điện đến lại chính là người mà cả đời này anh ta không muốn gặp mặt nhất. Tôi là Go Siêu Trang đây. Ông là ai cơ? Nhờ phước của cậu mà tôi ngồi tù 5 năm trời rồi đó. Câu nói này làm cậu ta căng thẳng tới mức lập tức cúp điện thoại. Ngài chủ tịch liền hỏi con trai là ai mà sớm như này đã gọi điện tới. Cậu ta liền vội vàng nói dối là bạn gọi tới. Sớm như này đã gọi điện thoại rồi, đúng là không có lịch sự mà. Mau ăn đi, canh sắp nguội rồi. Trước khi đi làm, chủ tịch nói con trai Mi ưng hôm qua lại nằm mơ thấy ác mộng, làm ông ta rất lo lắng, cũng không biết trong lòng con trai rốt cuộc có áp lực gì. Sun Răng lại nghĩ, có lẽ là do Mi ưng mới ly hôn với vợ, nên mới phải chịu áp lực lớn như vậy. Mi ưng về phòng thì đối phương lại gọi điện thoại tới, người vừa mới ra tù này muốn gặp mặt cậu ta, nhưng Mi ưng cảm thấy nợ của hai người bọn họ đã được giải quyết xong từ 5 năm trước, bảo anh ta đừng có tìm mình nữa. Ở tổng bộ công ty mỹ phẩm, Mi ưng đưa cho bố xem kế hoạch cho sản phẩm mới, không ngờ bản kế hoạch này lại làm chủ tịch cực kỳ hài lòng. Nhưng làm người ta càng bất ngờ hơn là, bản kế hoạch này lại do Sun Răng chỉ đạo hoàn thành. Chẳng trách gần đây lúc nào cũng thấy cô ấy đang viết cái gì đó.
bà ấy thật sự rất giỏi. Cô ấy có ước mơ của riêng mình. Ngài chủ tịch liền gọi điện thoại tới cho vợ mình, cảm ơn cô vì những chuyện cô đã làm. Nghe thấy chồng hài lòng với bản phương án của mình, Sun Jang cảm thấy sự nỗ lực của mình trong khoảng thời gian qua là không hề vô ích. Mi Ung về tới bộ phận mình quản lý, liền nói với bọn họ tối nay sẽ liên hoan, tất cả mọi người đều phải tham gia và được ăn uống miễn phí. Các nhân viên đương nhiên cũng cực kỳ vui mừng. Tuy nhiên đúng vào lúc này điện thoại của anh lại có người gọi tới. Tôi đang ở gần công ty của cậu đi xuống hay là để tôi phải lên đó vậy? Bây giờ ông đang ở đâu? Mục đích của đối phương cực kỳ đơn giản, chính là hy vọng Mi Ung đưa cho ông ta 200 triệu, để ông ta làm kinh doanh nhỏ để nuôi người nhà sống tạm bợ. Mi Ung lại nói với ông ta, mình sẽ không bị ông ta đe dọa, hy vọng ông ta tự thu xếp ổn thỏa. Tuy nhiên loại người như này, nếu chưa đạt được mục đích thì tuyệt đối không từ bỏ. Sau khi chủ tịch tan làm về đến nhà, liền đem chuyện Sun Jang đóng góp cho công ty kể cho mẹ nghe. Có phải con đã tìm được một người vợ tốt không? Là con có mắt nhìn người, bây giờ đi đâu mới tìm được một người phụ nữ tốt như này cơ chứ? Buổi tối, con trai của chủ tịch dẫn nhân viên đi hát karaoke, nhân viên chơi cực kỳ vui vẻ, nhưng trong đầu cậu ta lúc này lại toàn là hình ảnh của người vợ Sebin. Yêu càng đậm thì hận lại càng sâu, cậu ta rất muốn quên đi người con gái luôn nói dối hết lần này đến lần khác này, nhưng lại không thể nào quên đi được. Lúc cậu ta đi ra ngoài hành lang để hít thở không khí, nhìn thấy một người con gái làm việc ở đây bị một người đàn ông làm phiền. Lúc cậu ta nghe thấy giọng nói của cô gái này lại làm cậu ta cực kỳ kinh ngạc. Đi lại gần để nhìn thì quả nhiên là Sebin. Lúc này anh ta tức giận, trực tiếp đấm người đàn ông ngã lăn ra sàn. Anh làm cái gì vậy hả? Tại sao cô lại phải làm chuyện này hả? Tôi làm cái gì thì có liên quan gì đến anh chứ? Cô em chồng đi đến bước đường cùng mới phải đến quán bar để làm việc, nhưng không ngờ ngày làm việc đầu tiên lại gặp phải một tên say rượu, và toàn bộ cảnh này lại bị người chồng cũ giàu có của cô nhìn thấy. Sebin, mày làm cái gì hả? Thả tay vợ tao ra. Mi Ung không thể chấp nhận được vợ mình lại tới những nơi như thế này để làm việc. Ở trước mặt mọi người kéo cô ra ngoài. Cậu ta hỏi cô tại sao lại phải tới nơi này để làm việc. Cô em chồng độc ác lại nói, bộ dạng của mình bây giờ đều là do phúc của người chồng cũ cả. Sau khi ly hôn không những không cho một đồng tiền nào, mà còn cướp đoạt cả nhà của bọn họ, mắng nhiếc cậu ta đừng có ở đây giả nhân giả nghĩa. Sao cô có thể đắm mình trong trụy lạc như này được chứ hả? Anh nghĩ là tôi muốn như này sao? Tôi đã nghĩ đến chuyện chết đi cho rồi, tôi căn bản không muốn sống nữa. Không phải cô muốn chết sao? Tôi cũng không muốn nhìn thấy cô cứ sống như này nữa, vậy nên chúng ta cùng nhau đi chết đi. Đừng như vậy mà, em sợ lắm, anh đừng làm như này mà. Mặc dù đã xử lý xong thủ tục ly hôn nhưng Mi Ung vẫn rất yêu cô. Trong căn biệt thự xa hoa, sau khi Mi Ung về đến nhà, Sun Jang nhìn thấy bộ dạng buồn bã của con trai của chồng. Về đến phòng, trong đầu của cậu đều là hình ảnh của người vợ cũ Sebin. Cô điên rồi, cô lại dám đi tới những loại nơi như này sao? Không phải là chuyện của anh, tôi ở đâu làm gì thì có liên quan gì đến anh đã đẩy tôi xuống đáy vực rồi vẫn còn ở đây làm bộ làm tịch, đúng là làm người ta buồn nôn. Trong lòng cậu bây giờ rất rối bời, Sun Jang đem lên cho cậu một cốc nước mật ong. Dù cho con với Sebin trốn đi tới một đất nước thật xa để sống, cũng không được nữa phải không? Con biết chuyện này là không thể nào. Lời con nói mẹ cứ xem như chưa nghe thấy gì đi. Sun Jang biết, tình cảm của Mi Ung đối với cô em chồng trước của mình vẫn còn rất sâu đậm. Mi Ung nằm ở trong phòng khóc lớn làm Sun Jang cũng rất đau lòng. Tuy nhiên tất cả những chuyện mà Sebin đã gây ra, thì mọi người trong gia đình này đều không có cách nào tha thứ. Về đến phòng, Sun Jang liền hỏi chồng mình, nếu như Mi Ung và Sebin ra nước ngoài sống thì làm như thế nào? Câu trả lời của ngài chủ tịch cực kỳ rõ ràng, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Tất cả nỗi đau và luyến tiếc, có lẽ chỉ có thời gian mới có thể quên đi. Sebin lúc này cũng không thể ngủ nổi, cô nhớ lại chuyện ở quán bar hôm nay, người chồng trước vì bảo vệ cô mà ra tay đánh người. Cô đang nghĩ liệu có phải anh ta vẫn còn yêu mình không, cũng giống như mình vẫn còn yêu anh ta vậy. Ngày hôm sau, trong tổng bộ công ty, Sun Jang tới công ty để tham gia buổi thảo luận về sản phẩm mới. Những nhân viên khác nhìn thấy cô đều rất nhiệt tình, chen lấn nhau để lại ấn tượng tốt cho vợ của chủ tịch. Nhưng vào lúc cô đang cùng với đồng nghiệp trước đây nói chuyện, lại vô tình nghe được chuyện tối hôm qua của Mi Ung với Sebin trong quán bar, cũng biết được chuyện cô em chồng cũ Sebin làm việc ở nơi đó. Sản phẩm mới do Sun Jang đảm nhiệm đã bước vào giai đoạn sản xuất, ngài chủ tịch rất biết ơn vợ đã giúp mình giải quyết được khó khăn, cũng cực kỳ cảm kích người chồng trước của Sun Jang, vì anh đã để lại cuốn sổ tay ghi chép mỹ phẩm kia. Đúng là càng nghĩ càng cảm thấy tiếc, nhân tài như vậy tại sao lại mất sớm như vậy? Có điều cũng vì thế mà chúng ta mới có thể quen biết nhau, chúng ta sẽ làm tốt đợt sản phẩm này để linh hồn của anh ấy được an ủi. Được. Mi Ung lúc này lại nhận được điện thoại của người thần bí kia, ông ta nói rằng mình đang ở tổng bộ của công ty, chuẩn bị đi gặp chủ tịch Han Kyung-jin. Chuyện này đã làm Mi Ung thấy hoảng sợ, cậu ta liền lôi ông ta đi ra ngoài. Nhưng toàn bộ cảnh này đã bị Sun Jang vừa từ phòng của chủ tịch ra nhìn thấy hết.
Chuyện của 5 năm trước, không thể nào cứ để ông đe dọa cả đời được. Nếu như cảnh sát điều tra lại, ai sẽ càng xui xẻo hơn chứ? Đó sẽ không phải là 5 năm mà là 10 năm, thậm chí là vĩnh viễn không nhìn thấy lại ánh sáng mặt trời nữa. Ông cứ nghĩ cho thật kỹ đi. Cùng lúc đó, Sebin cực kỳ tiều tụy. Đúng vào lúc này đột nhiên cô lại nhận được điện thoại của Sun Jang gọi tới. Sun Jang đem chuyện đêm hôm qua của Mi Ưng nói cho Sebin biết, để Sebin có thể hiểu rằng Mi Ưng vẫn còn rất yêu cô ta. Buổi tối cậu ta không uống rượu thì sẽ không ngủ được, thỉnh thoảng còn một mình khóc thầm. Vậy cô muốn tôi phải làm như thế nào? Sun Jang nói hy vọng Sebin tự mình sang nước ngoài sinh sống, hơn nữa chủ tịch sẽ sắp xếp ổn thỏa tất cả mọi chuyện cho cô ta. Bớt nói lời vô ích đi, chuyện của chúng tôi thì chúng tôi tự giải quyết. Sebin à, chuyện của chúng tôi thì để chúng tôi tự giải quyết. Bây giờ Mi Ưng đang rất rối bời, trong lòng lúc nào cũng nghĩ đến Sebin, hơn nữa còn cực kỳ lo lắng cô sẽ sa vào trầm luân trụy lạc. Chuyện này làm cậu ta cực kỳ khó xử. Tối hôm qua Mi Ưng hỏi tôi, nếu như cùng cô Cao chạy xa bay liệu có phải sẽ ổn không? Muốn cùng với tôi Cao chạy xa bay sao? Sao có thể chứ? Đúng vào lúc này, Mi Ưng gọi điện thoại tới làm cô đột nhiên rất hồi hộp. Cậu ta hẹn cô ra ngoài gặp mặt. Nghe thấy lời này làm cô có chút căng thẳng. Hình như cô có chút mong đợi lần gặp mặt này. Tuy nhiên sự tình lại không giống như mong đợi của cô. Mi Ưng hy vọng Sebin ra nước ngoài sinh sống, còn mình sẽ sắp xếp ổn thỏa tất cả mọi thứ cho cô. Nhưng lời nói này lại làm cho Sebin cực kỳ thất vọng. Điều cô hy vọng không phải là như này. Cô tức giận nói mình sẽ không đi đâu cả. Lúc đi thì tràn đầy hy vọng, kết quả lúc về lại hồn bay phách lạc. Sebin về đến nhà liền òa lên khóc, nhưng chuyện này thì có thể trách ai đây? Gieo nhân nào thì gặp quả đấy thôi. Người đàn ông ngồi trong tù 5 năm, đang điều tra về tình hình gia đình của Mi Ưng, nhưng không ngờ, ông lại phát hiện ra mối quan hệ cực kỳ thú vị giữa hai người bọn họ. Ngày hôm đó, mấy người này đang mở cuộc họp ở văn phòng làm việc của chủ tịch. Đúng vào lúc này, thư ký chủ tịch đưa vào một văn kiện gấp, nói là một vị tiên sinh nhờ cô đưa nó cho giám đốc Han Mi Ưng. Đúng vào lúc cậu ta mở tập tài liệu ra thì điện thoại lại kêu. Mau bắt máy đi. Cậu đã nhận được món quà của tôi chưa? Xem xong ảnh thì gọi điện thoại lại cho tôi. Lúc cậu ta nhìn thấy bức ảnh ở bên trong liền đơ cả người. Cô gái gả vào gia đình giàu có này, có nằm mơ cũng không ngờ rằng, người hại chết chồng cũ của mình lại chính là con riêng của chồng cô, mà đứa con riêng của chồng cũng vừa mới biết, người 5 năm trước bị cậu ta vô tình hại chết, lại chính là chồng cũ của người mẹ mới của mình, cũng chính là anh trai của vợ mình. Trong phong thư là cái gì vậy? Không có gì, không có gì. Nhìn biểu cảm của con không đúng lắm. Xin lỗi, con có chút việc gấp phải ra ngoài một chút. Nhìn thấy đứa con riêng hoang mang bối rối, Sun Jang liền có chút lo lắng. 5 năm trước, nhờ phúc của giám đốc Han đây, tôi đã gửi cho cậu bức ảnh của tiến sĩ Wang Se-jun đã qua đời. Lúc này, Mi Ưng cảm thấy rất khó tin. Nghĩ tới chuyện người đàn ông chết ngoài ý muốn kia, lại có quan hệ phức tạp như này với mình. Đúng vào lúc này, người đàn ông vì chuyện này mà ngồi tù 5 năm trời lại gọi điện thoại đến. Cậu vừa ý với món quà mà tôi gửi đến chứ? Đó là do ông ngụy tạo ra đúng không hả? Muốn biết có phải là ngụy tạo hay không thì cậu cứ đi hỏi Sun Jang là biết. Nếu như để cô ấy biết được cái chết của chồng cũ là do tổ trưởng Han gây ra thì sẽ ra sao đây? Bây giờ ông đang ở đâu? Sun Jang và Kyujin lúc này đang ngồi đoán già đoán non, nghĩ con trai đã đi đâu mà đến điện thoại cũng không thèm nghe. Sun Jang nghĩ, người vừa rồi gọi điện cho Mi Ưng liệu có phải Sebin, em gái chồng cũ cô hay không? Nghe tới cái tên Sebin này, Kyujin vô cùng tức giận, anh tuyệt đối không cho phép con trai còn có bất kỳ dính dáng gì đến người phụ nữ dối trá đó. Trước khi tới địa điểm hẹn, Mi Ưng chuẩn bị sẵn một cây bút ghi âm, cậu không muốn cả đời này cứ bị người ta lừa gạt tống tiền mãi. Mi Ưng bắt đầu tỏ rõ mối quan hệ của hai người trong khi nói chuyện và dụ dỗ đối phương nói ra sự cố năm đó và cố gắng khiến đối phương để lộ ra việc ép buộc tống tiền. Thế nhưng có làm thế nào cũng không thể thoát khỏi sự thật rằng cậu là người đã tham gia vào sự cố năm đó. Tôi không hề bảo cậu giết chết hắn, nhưng cái chết của tiến sĩ Wang Se-jun, dù thế nào đi nữa thì cũng chính là do cậu mà ra. Trong căn biệt thự sang trọng, Sun Jang đang dọn phòng cho con trai riêng Mi Ưng, đích thân sắp xếp tủ quần áo cho cậu, trong lòng thầm cầu nguyện Mi Ưng đừng bị thương nữa. Lúc này, trong đầu Mi Ưng đều là hình ảnh cậu và người nhà này, mẹ kế từng cứu cậu một mạng, Sebin thì đã bị cậu đuổi ra khỏi nhà, bố vợ mẹ vợ quỳ xuống cầu xin cậu. Tất cả quá khứ cứ vậy hiện lên trước mắt Mi Ưng từng cái một. Lúc này cậu vẫn không thể tin được, người chết trong sự cố 5 năm trước chính là anh trai của vợ mình. Lúc này Sebin vẫn còn đang chìm trong nỗi đau của việc ly hôn, hơn nữa cô còn nói với mẹ rằng Mi Ưng anh ta muốn cô ra nước ngoài sinh sống. Cô vô thức nói ra chuyện gặp được Mi Ưng khi đang làm việc trong quán bar. Lúc mẹ Sebin nghe được hai chữ quán bar thì bà gần như phát điên lên, mắng con gái có phải bị điên rồi hay không. Đứa con gái không biết xấu hổ này.
Có khổ đến mấy cũng không nên đến cái chỗ hỗn tạp đó chứ. Mẹ mày thà làm người hầu cũng không để mày đói, sao mày lại đến cái chỗ đó chứ? Hả? Con xin lỗi. Mẹ, con xin lỗi. Mẹ Sebin đem chuyện của con gái kể cho ông xã nghe. Bố Sebin cảm thấy để Sebin ra nước ngoài sinh sống cũng không phải là ý kiến tồi, có lẽ như vậy sẽ càng dễ quên đi chuyện đau lòng này. Buổi tối, trong biệt thự hào hoa, khi cả nhà cùng nhau ngồi ăn cơm, Mi Ưng lại không về nhà, điện thoại cũng không gọi được. Chuyện này làm cả nhà bắt đầu lo lắng. Không ngờ ăn cơm xong, khi mọi người sắp đi nghỉ, Sun Răng lại nhận được điện thoại của mẹ chồng cũ. Bà cầu xin Sun Răng giúp bà nghĩ cách sắp xếp cho Sebin ra nước ngoài sinh sống. Thực ra đây cũng là cái kết mà Sun Răng hy vọng. Sebin ở lại đây sẽ khiến rất nhiều người phải đau khổ. Cô lập tức đồng ý yêu cầu này của mẹ chồng cũ. Sau khi về nhà, Sun Răng nói lại chuyện này cho mẹ chồng hào môn của mình. Mẹ chồng cô đưa cho cô một tập tiền để cô đi sắp xếp chuyện đưa Sebin ra nước ngoài. Bà còn nói với cô, bà sẽ để Mi Ưng trả lại nhà cho bố mẹ Sebin. Lúc này Mi Ưng đang đi đến nhà của Sebin. Ai đến vậy? Không ngờ vừa mở cửa ra thì thấy người đến lại là Mi Ưng đang say khướt. Cậu cứ thế quỳ rạp xuống, trong miệng cứ nói là đến để tạ lỗi với bọn họ. Vừa nói hết câu, Mi Ưng đã lăn ra ngủ không biết trời đất gì nữa. Trong lòng Sebin vẫn còn yêu Mi Ưng, cô đắp chăn cho cậu để cậu ngủ một giấc thật ngon. Lúc này cô lại nghĩ, nếu như thời gian có thể quay lại lúc đầu thì thật tốt. Lúc này, Sun Răng và Kyujin vẫn còn chưa ngủ. Mi Ưng không nghe điện thoại, cũng không chịu về nhà khiến cho bọn họ lo lắng. Mi Ưng tỉnh lại, phát hiện mình đang nằm trong nhà của Sebin. Cậu sợ hãi, lập tức cầm quần áo chạy ra ngoài. Thế nhưng chiếc bút ghi âm của Mi Ưng lại rơi ra từ trong túi. Sáng sớm hôm sau, đồng nghiệp của Sun Răng đến tìm Kyujin. Anh do dự một lúc lâu, cuối cùng cảm thấy vẫn nên nói chuyện này ra. Anh nói cho Kyujin biết kỹ thuật mỹ phẩm Mi Ưng giới thiệu 5 năm về trước, chính là của chồng cũ của Sun Răng. Trong này có toàn bộ quá trình phát triển của anh ta. Phu nhân vẫn chưa biết chuyện này nên tôi không có nói ra. Nhưng tôi cảm thấy nên nói chuyện này cho anh biết. Khi gia đình Sebin đang cùng nhau ăn cơm, không ngờ bố của cô lại phát hiện ra một chiếc bút ghi âm ở dưới chân. Sebin cầm lấy cây bút và xem xét cẩn thận, nhưng khi bọn họ nghe thấy nội dung ghi âm bên trong, bọn họ không thể tin được những gì tai mình vừa nghe thấy. Cái chết của Sejun sao lại liên quan tới nó được? Đây rõ ràng là giọng của Han Mi Ưng. Chuyện đau khổ nhất đời người chính là sinh ly tử biệt, nhưng điều khiến Sun Răng càng đau lòng hơn chính là việc cô lại gả đến nhà của kẻ thù. Ngày hôm sau, mẹ vợ đã tìm tới công ty và chất vấn Mi Ưng. Là cậu đã giết con trai tôi đúng không? Là cậu đúng không? Sun Răng phải đến công ty để tham gia cuộc họp. Đúng lúc này nghe thấy lời của mẹ chồng cũ, cô lập tức chạy đến hỏi những lời vừa rồi có ý gì. Mẹ chồng cũ của Sun Răng liên tục chất vấn Mi Ưng, tại sao lại hại chết con trai Sejun của bà. Mi Ưng vẫn còn muốn ngụy biện, nhưng cái bút ghi âm đã làm cậu cứng họng. Sun Răng đã hiểu ra, cô cầm lấy bút ghi âm. Tôi không có bảo cậu giết chết anh ta, nhưng chung quy cái chết của tiến sĩ Wang Sejun cũng là do cậu mà ra. Đằng nào nếu cậu không đến tìm tôi, Wang Sejun cũng sẽ không chết. Sun Răng không thể tin nổi, chồng cũ của mình thì ra là do người khác hại chết. Hơn nữa, kẻ đứng đằng sau lại chính là con trai riêng của người chồng hào môn hiện tại của cô. Sun Răng bảo Mi Ưng giải thích xem đây có phải là hiểu lầm hay không. Thật sự xin lỗi. Tại sao? Hóa ra tất cả đều là do kỹ thuật mới mà chồng cũ Sun Răng phát triển 5 năm trước, khiến Mi Ưng nảy lên ý đồ xấu. Con trai tôi chết không nhắm mắt mà. Cú sốc tâm lý quá lớn khiến Sun Răng ngất xỉu tại chỗ. Kyujin sau khi biết chuyện tức giận vô cùng, anh không ngờ con trai của mình lại chính là hung thủ hại chết chồng cũ của vợ mình. Anh không hiểu tại sao thằng con trai không phải lo ăn lo mặc này lại phải làm ra loại chuyện như vậy. Thế nhưng Mi Ưng lại muốn có được sự công nhận của bố, nên mới không ngại làm liều, cuối cùng lại gây ra hậu quả lớn như vậy. Kyujin quá mức đau lòng, anh không biết làm thế nào để có thể đối mặt được với Sun Răng. Mọi người trong nhà chồng cũ của Sun Răng đều đang vô cùng đau khổ. Sejun đáng thương của chúng ta, cái gì cũng không biết. Bà xã của nó đã vui vẻ gả cho bố của tên hung thủ đã hại chết nó. Em gái nó thì lại bị hung thủ hại chết nó ly hôn. Nó biết được thì sẽ buồn đến mức nào chứ? Đúng lúc này, Mi Ưng đến đây tạ tội. Thế nhưng mối hận thù này chỉ một câu xin lỗi sao có thể giải quyết được đây? Mọi lời giải thích đều đã trở nên vô nghĩa, bởi vì người đã chết rồi cũng không thể sống lại được nữa. Cảm giác gả cho kẻ thù như thế nào anh có biết không? Ít nói mấy lời này đi có được không? Anh chính là một tên rác rưởi. Cút, nếu như anh còn dám xuất hiện ở đây, chúng tôi không biết sẽ làm ra chuyện gì đâu. Hiện tại hai người đã không thể nào quay lại bên nhau được nữa. Có lẽ ngay từ khoảnh khắc hai người bắt đầu, đã định sẵn kết cục sẽ như vậy rồi. Trong biệt thự xa hoa, mẹ chồng hào môn nhìn Sun Răng, bà cũng không biết phải đối mặt với cục diện bây giờ như thế nào nữa. Sau khi tỉnh lại, Sun Răng nhớ lại cảnh chồng cũ qua đời, nước mắt lại không kìm được. Nhìn thấy bà xã đau lòng như vậy,
Kyujin muốn an ủi cô, nhưng Sun Rang lại đẩy anh ra, cô muốn anh cho cô được ở một mình một lúc. Con hư, cha cũng có lỗi. Kyujin và lão phu nhân đến nhà chồng cũ của Sun Rang để xin lỗi thay cho Mi-ung. Nhưng mẹ chồng cũ của Sun Rang không hề chấp nhận. Kyujin chỉ đành bất lực đỡ lão phu nhân dậy rồi rời đi mà thôi. Bên trong biệt thự, Sun Rang nằm trên giường, trong đầu toàn là hình ảnh của quá khứ. Cô nhớ lại hình ảnh cuối cùng cùng người chồng cũ của mình. Mới chớp mắt một cái đã là âm dương cách biệt. Không được, không cho các người đưa anh Sejun đi. Anh Sejun, anh Sejun. Sun Rang càng nghĩ càng khó chịu, lúc này cô đã có chút hồn bay phách lạc. Con gái Kyujin chào hỏi với cô nhưng dường như Sun Rang không hề nghe thấy, cô cứ bước tiếp đi trong vô vọng. Jujan có chút lo lắng nên vội vàng gọi điện cho bố. Lúc này Sun Rang đang đi chân không ra bên ngoài. Anh Sejun, em nên làm gì đây? Em không hề biết là anh đã mất như vậy, còn vui vẻ sống trong căn nhà đó. Em nên làm thế nào đây? Kyujin sau khi biết tin lập tức lên xe đi tìm Sun Rang, nhưng anh đã đi đến tất cả những nơi Sun Rang có thể đi nhưng đều không tìm thấy. Sun Rang đến trước mộ của chồng cũ, lúc này Kyujin lòng như lửa đốt. Sun Rang cũng không đến nhà mợ cô ấy, rốt cuộc cô ấy có thể đi đâu chứ? Kyujin nhớ lại những lời Sun Rang đã nói, anh đã biết cô đi đâu rồi. Quả nhiên, Kyujin tìm thấy Sun Rang ở trước mộ của Sejun. Nhìn bà xã đã khóc đến ngất đi, lòng anh vô cùng đau đớn. Phải làm như thế nào thì em mới hết buồn đây? Anh có thể làm tất cả mọi chuyện vì em, tất cả. Hiện tại, con trai của chồng lại chính là đầu sỏ hại chết chồng cũ. Sau khi biết hết tất cả mọi chuyện, Sun Rang không biết nên đối mặt với Kyujin như thế nào. Anh biết là em rất buồn nhưng đừng đẩy anh ra xa. Chúng ta là vợ chồng, hãy để anh nắm tay em, cùng em chịu đựng đau khổ đi. Sun Rang đã từ chối tấm chân tình của ông xã. Hành động này của bà xã, khỏi phải nói cũng biết trong lòng Kyujin khó chịu biết bao. Sun Rang cầu xin Kyujin để cho cô được ở một mình. Kyujin hiểu được tâm trạng hiện tại của cô, có lẽ chỉ có thời gian mới có thể từ từ chữa lành vết thương lòng của cô. Nhìn thấy bà xã khóc tới thấu trời thấu đất, khiến trái tim anh cũng như có ngàn mũi kim châm chích. Kyujin không yên tâm để Sun Rang ở lại bệnh viện một mình, nên anh gọi điện cho mợ của cô, hy vọng bà có thể đến bệnh viện chăm sóc Sun Rang một lúc. Sau khi về đến nhà, Kyujin gọi con trai ra nói chuyện. Anh nói Mi-ung cần phải dũng cảm đối mặt với hiện thực, thứ cần bồi thường, thứ cần gánh vác, đều không thể trốn tránh thoái thác. Anh cũng nói với con, anh sẽ cùng cậu gánh vác phần tội lỗi này để con trai không còn sợ hãi. Lúc này, Mi-ung vô cùng áy náy, hơn nữa cậu không biết nên đối mặt với mẹ kế Sun Rang như thế nào. Bây giờ cô ấy đang ở bệnh viện, tại sao mẹ lại ở đó? Thực sự không chịu nổi hiện thực này, cô ấy cần một chút thời gian. Lúc này, em họ và mợ của Sun Rang cũng đã biết được đầu đuôi sự việc, hai người cũng cảm thấy chuyện này để lại cú sốc tinh thần rất lớn đối với Sun Rang. Cuộc sống sau này của cô phải làm sao đây? Hiện tại cô đang bị kẹp ở giữa hai gia đình này. Sun Rang bảo mợ và em họ hãy cứ về nhà, một mình cô ở bệnh viện là được rồi, đặc biệt là người em họ đang có thai. Sau khi hai người ra về, Mi-ung mới xuất hiện. Xin lỗi. Thực sự xin lỗi. Rạng sáng ngày hôm sau, khi Sun Rang tỉnh lại, cô nhìn thấy Mi-ung đang ngủ gục ở bên giường bệnh của mình, có vẻ như cậu đã ở đây canh chừng cả đêm hôm qua. Lúc này trong lòng Sun Rang rất rối. Sun Rang về đến nhà, mẹ chồng cô cảm thấy rất có lỗi với cô. Mẹ thật lòng xin lỗi con. Mẹ à, muốn con tha thứ cho chúng ta nhưng thực sự mẹ không mở miệng được. Huống hồ đây là chuyện không thể tha thứ được. Con muốn làm thế nào cũng được, đều theo ý con hết. Biết chưa hả? Còn về nhà chồng cũ của Sun Rang, mẹ chồng cũ của cô càng nghĩ lại càng tức. Bà cảm thấy không thể cứ vậy bỏ qua cho Sun Rang được, không thể để cho cô tiếp tục sống trong nhà của kẻ thù như vậy được. Bà tìm đến căn biệt thự Sun Rang đang sống. Bà lớn tiếng mắng Sun Rang rằng sao cô vẫn có thể thản nhiên mà sống trong nhà của kẻ thù đã hại chết chồng mình như thế. Con không sợ Sejun chết không nhắm mắt sẽ nhìn chằm chằm con à? Mẹ ơi! Khi mẹ chồng cũ của Sun Rang nhìn thấy Bi-un, bà lập tức lao lên túm lấy cô bé. Bà muốn đưa cô bé đi, nhưng con gái chính là mạng sống của Sun Rang, cô tuyệt đối sẽ không để cho ai khác cướp con bé đi. Đúng vào lúc này, bố chồng cũ của Sun Rang cũng chạy tới. May mà ông là một người tỉnh táo hiểu chuyện, ông vội lôi mẹ chồng cũ của Sun Rang ra ngoài. Màn ồn ào này khiến Bi-un bật khóc, lão phu nhân cũng giận đến mức ngất xỉu. Sau khi về đến nhà, mẹ chồng cũ của Sun Rang vẫn không cam tâm, bà bảo Sebin tìm cách đưa Bi-un về đây. Nhưng con với Sun Rang đã thỏa thuận với nhau rồi. Bây giờ còn thỏa thuận với không thỏa thuận cái gì nữa. Không cần biết dùng cách gì, mẹ cũng phải thay Sejun báo thù rửa hận. Trải qua trận ồn ào vừa rồi, Bi-un rất sợ bị bà nội đưa đi. Sun Rang bảo đảm với cô bé, cô sẽ mãi mãi ở bên cạnh cô bé. Chuyện mà em sợ sẽ không xảy ra đâu, hãy tin anh. Em ở lại đây chỉ để nói với anh một điều này. Anh có biết không, anh là người tốt nhất trên đời này. Lúc này, Sun Rang nhận được điện thoại của Sebin. Sebin hẹn Sun Rang ra ngoài nói chuyện. Em muốn nói gì? Sau này em sẽ nuôi dưỡng Bi-un. Em không thấy mình quá đáng à?
Sun Răng, rốt cuộc chị có tư cách gì mà đưa Biun đi chứ? Không được, con bé là con tôi, các người đừng hòng đưa nó đi. Nhà chồng cũ lại muốn tranh quyền nuôi con gái, Sun Răng vô cùng sợ phải rời xa con gái của mình. Từ khi gặp được anh, em luôn cảm thấy biết ơn ông trời, nhưng tại sao bây giờ lại như vậy chứ? Con trai trở thành kẻ hại chết chồng cũ của mình. Những chuyện phát sinh những ngày gần đây làm cho hai người thở không ra hơi. Từ sau khi biết được chân tướng về cái chết của con trai, mẹ chồng cũ của Sun Răng lại bắt đầu giày vò cô. Bà không thể nào chấp nhận được Sun Răng ăn sung mặc sướng trong nhà kẻ thù hại chết con trai bà. Món nợ máu này của Sejun nhất định phải bắt bọn họ trả bằng máu. Đừng ai cản tôi. Nhưng oan có đầu, nợ có chủ, không thể nào bắt người vô tội nhận lỗi không phải do mình gây ra được. Hôm nay, Kyujin biết tin Mi Eun xảy ra tai nạn giao thông, anh lập tức chạy đến bệnh viện. Sun Răng biết chuyện cũng vội vàng chạy đến. Thì ra Mi Eun cảm thấy sai lầm của mình đã gây ra nỗi thống khổ tột cùng cho người thân, nên cậu ấy đã nảy sinh ý định tự tử. Nhìn con trai như vậy, Kyujin vô cùng thất vọng. Nhưng Mi Eun lại nói rằng, con đã làm mất uy tín của bố, hơn nữa con cũng đã hoàn toàn tuyệt vọng với tương lai của mình. Không dễ gì bố mới có thể có được cuộc sống hạnh phúc với mẹ, nhưng con đã hủy hoại tất cả rồi. Con còn mặt mũi nào để sống nữa chứ? Con định sẽ mãi như vậy sao? Con không biết. Không biết thì tùy con cứ để bố thất vọng tiếp đi. Con trai chính là người đứng đằng sau cái chết của chồng cũ. Sun Răng bị kẹp ở giữa, cô vô cùng đau khổ. Về đến nhà, Sun Răng muốn nói chuyện với Mi Eun. Mặc dù cậu có liên quan trực tiếp với cái chết của Sejun, nhưng cậu cũng là con trai duy nhất của ông xã cô. Mặc dù chỉ trong một đêm, mẹ bị con lôi từ thiên đường xuống địa ngục, đau đớn tột cùng. Nhưng nếu ngày nào con cũng cứ như vậy, mẹ cũng sẽ vô cùng đau khổ. Vì vậy sau này con đừng làm chuyện gì ngốc nghếch nữa. Hiện tại Sun Răng vẫn vô cùng khó chịu khi đối mặt với Mi Eun, nhưng là một người mẹ kế, cô thực sự hy vọng cậu có thể dũng cảm mà sống tiếp. Mi Eun quỳ xuống dưới đất xin lỗi Sun Răng. Con cũng là người thân của mẹ, nhưng mẹ lại không thể bảo vệ được con. Cứ nghĩ đến cái chết của chồng cũ, mẹ lại không có cách nào để đối mặt với con được. Con xin lỗi. Con xin lỗi. Sun Răng về đến phòng, dường như trong lòng cô đã có quyết định. Cô nhìn Kyujin đang ngủ say ở bên cạnh, trong lòng tràn ngập sự không nỡ. Thật sự cô rất yêu Kyujin. Ngày hôm sau, dường như Sun Răng đã thoát ra khỏi bi thương của quá khứ. Tâm trạng em tốt lên rồi. Cảm ơn em có thể cười với anh như vậy. Trước khi Kyujin đi làm, Sun Răng muốn ông xã ôm mình một chút rồi hẵng đi. Cảm giác này khiến cô vô cùng lưu luyến. Hôm nay Sun Răng còn làm rất nhiều kim chi. Mẹ chồng thấy vậy liền hỏi sao cô lại làm nhiều vậy. Bà lo lắng ăn nhiều như vậy sẽ không tiêu được. Thấy tâm trạng Sun Răng không tồi, thậm chí cô còn cười được khiến mẹ chồng cuối cùng cũng cảm thấy yên tâm một chút. Hay là mẹ thử một miếng đi. Vừa ngon, mẹ Biun làm là ngon nhất. Sun Răng đến phòng của Jujan, giúp cô sắp xếp lại quần áo. Ban đầu, Jujan vẫn luôn có định kiến với Sun Răng, nhưng bây giờ cô đã xem Sun Răng như mẹ ruột của mình. Sự tín nhiệm của Jujan khiến Sun Răng vô cùng cảm kích. Sau khi làm xong tất cả mọi chuyện, Sun Răng bắt đầu sắp xếp đồ đạc của chính mình. Cô nhìn chiếc nhẫn kết hôn ở trên tay, do dự một hồi, cuối cùng vẫn bỏ xuống. Lúc này Sun Răng cảm thấy có lẽ đây là quyết định đúng đắn nhất. Trước khi rời đi, Sun Răng đến phòng của mẹ chồng. Thời gian này, cảm ơn mẹ, con sẽ không quên quãng thời gian ở đây đâu. Cô gái được gả vào nhà hào môn đang chuẩn bị rời đi, nhưng trong lòng lại vô cùng không nỡ. Cô đưa con gái cùng đến nhà mợ sống tạm một thời gian. Sau khi biết Sun Răng sắp chia tay người chồng hào môn, mợ cô vô cùng kinh ngạc. Các con chia tay sao? Cậu chủ Han đã đồng ý chưa? Con không có nói ra. Chuyện lớn như vậy tại sao không nói với cậu chủ Han, mà đã đưa Biun đi rồi? Nhưng con trai riêng của chồng chính là người đã hại chết chồng cũ, nên hiện tại Sun Răng không thể nào đối mặt với cậu được, cũng không thể nào an nhàn sống trong nhà hào môn được. So với việc khiến tất cả mọi người đau khổ, thì có lẽ để cô dọn ra ngoài ở riêng sẽ là điều tốt cho tất cả. Kyujin về đến nhà, phát hiện nhẫn kết hôn của bà xã lại nằm trên bàn trang điểm. Anh vội vàng chạy đi kiểm tra tủ quần áo, phát hiện quần áo của bà xã cũng đã không còn. Bố nó ơi! Em vừa gọi anh à? Không có gì, có thể để em nhìn thêm một lúc trước khi anh đi không? Đi đường chậm một chút nhé. Kyujin đã hiểu ra, xem ra từ hôm qua Sun Răng đã có quyết định rồi. Mẹ chồng cảm thấy Sun Răng không phải kiểu người không nói câu nào đã rời đi như vậy, bà bảo Kyujin nhanh chóng đi tìm cô. Lúc này Kyujin đến hỏi thăm nhà mợ của Sun Răng vội vàng dẫn con gái đi trốn. Kyujin hỏi em họ Sun Răng rằng cô có đến đây hay không? Hôm nay Sun Răng không có đến đây.
Nếu như cô ấy gọi điện đến, phiền em liên hệ với anh nhé. Vâng. Kyujin cảm thấy ngoại trừ chỗ này, Sun Rang không thể đi nơi nào khác được. Anh nhớ lại biểu cảm và lời nói của em họ Sun Rang khi nãy, lập tức hiểu ra, nhất định Sun Rang ở đây. Quả nhiên khi anh quay lại thì tìm thấy Sun Rang ở trong phòng. Tại sao em lại làm như vậy? Chúng ta đã không thể sống cùng nhau được nữa rồi. Ý em là chúng ta phải chia tay à? Đúng vậy. Anh sẽ không ly hôn đâu, chúng ta về nhà đi. Em không đi. Nếu em cứ khăng khăng như vậy thì có thể ở lại đây, cứ coi như nghỉ ngơi mấy ngày đi. Trong lúc nghỉ ngơi cứ nghĩ cho kỹ, sau đó hãy đưa ra quyết định. Sau khi về đến nhà, Kyujin nói với mẹ và con gái rằng Sun Rang sẽ ở nhà mợ nghỉ ngơi vài ngày để hai người không phải lo lắng. Hôm nay, Sun Rang hẹn Sebin ra ngoài nói chuyện. Cô nói cho Sebin biết cô đã chuyển ra khỏi nhà Kyujin, để Sebin và mẹ cô ấy sau này đừng đòi quyền nuôi Biun với cô nữa. Về đến nhà, Sebin đem chuyện này nói cho mẹ biết, nhưng bà không hề tin tưởng Sun Rang. Bà cảm thấy sớm muộn gì cô cũng sẽ quay trở lại căn nhà đó. Hôm nay, mẹ chồng và em chồng của Sun Rang đến nhà mợ của Sun Rang để nói chuyện. Sun Rang vô cùng ngạc nhiên. Đây là nhà con dâu mẹ đến thì sao chứ? Con đừng nghĩ nhiều quá. Cứ nghỉ ngơi cho tốt đi, mẹ chỉ đến xem con thế nào mà thôi. Mặc dù hiện tại gặp phải khó khăn, nhưng chúng ta phải cùng nhau cố gắng. Con nói xem có đúng hay không? Sun Rang không phải là người biết nói dối. Cô nói với mẹ chồng rằng sau này cô sẽ không trở về nữa. Nghe thấy lời này, mẹ chồng và Jujan vô cùng kinh ngạc. Không phải con đã đồng ý sẽ ở bên mẹ đến khi mẹ chết hay sao? Con xin lỗi. Chuyện mẹ đồng ý với con cũng sẽ không làm sao. Mẹ đã từng nói sẽ mãi mãi ở bên con mà, cái này cũng không tính luôn sao? Mẹ xin lỗi. Nghe những lời mẹ chồng cùng Jujan vừa nói, trong lòng Sun Rang vô cùng khó chịu. Cô vô cùng không nỡ rời xa bọn họ, nhưng cũng không cách nào đối mặt được với Mi Eun, người đã hại chết chồng cũ của cô. Hơn nữa, chỉ cần nghĩ đến Sejun đã phải chết thảm như thế nào, cô lại càng không thể tiếp tục ở lại nhà hào môn được nữa. Thứ giày vò này khiến Sun Rang đau khổ tột cùng. Lúc này, Mi Eun đang ở đồn cảnh sát phối hợp điều tra. Jujan đến phòng làm việc của bố, nói cho anh nghe chuyện lúc nãy cô và bà tới nhà mợ của Sun Rang. Cô không muốn phải mất đi mẹ một lần nữa, muốn anh nhanh chóng tìm cách gì đó. Bố sẽ nghĩ cách. Con đừng khóc nữa. Kyujin hẹn gặp Sun Rang, nhưng lúc này cô vô cùng kiên quyết, cho dù Kyujin có nói gì đi chăng nữa, cô đều không nghe vào tai. Nếu như anh cứ cố chấp như vậy, vậy thì em sẽ đi đến nơi mà anh không thể tìm được em nữa. Em đã sắp không còn chỗ dung thân nữa rồi. Anh để em ở đây đi có được không? Cứ coi như em cầu xin anh đi. Mi Eun quỳ trước mặt Sun Rang, cầu xin cô đừng rời khỏi bố cậu, nhưng Sun Rang không thể nào sống chung một căn nhà với người đã hại chết chồng cũ của mình được. Mi Eun biết mẹ kế bởi vì mình nên mới muốn rời khỏi bố. Cậu thề với Sun Rang, chỉ cần mọi chuyện được sắp xếp ổn thỏa, cậu sẽ lập tức ra nước ngoài, vĩnh viễn sẽ không trở lại nữa. Không được. Sao con trai có thể không gặp bố cả đời được chứ? Như vậy không phải mẹ đã trở thành tội nhân chia cách hai cha con sao? Bố con mất đi mẹ sẽ vô cùng đau khổ. Mẹ hãy để con được làm chút chuyện gì đó cho bố đi. Nếu như không làm gì, con sẽ không muốn sống nữa. Nhìn thấy cảnh này, Kyujin tâm tình vô cùng phức tạp. Làm gì có bố mẹ nào không thương con mình chứ? Kyujin lái xe đến bờ sông. Hiện tại đang có một câu hỏi lựa chọn đặt ra trước mặt anh. Một là đồng ý cho con trai ra nước ngoài sinh sống, hai là ly hôn với Sun Rang. Mẹ hãy để con làm chút chuyện gì đó cho bố đi. Nếu như không làm gì, con cũng không muốn sống nữa. Con hư cũng có lỗi của cha, có lẽ do bản thân chưa dạy dỗ con cái thật tốt nên mới dẫn đến cục diện như ngày hôm nay. Hôm nay, Sun Rang nhận được điện thoại của mẹ chồng cũ. Bà hỏi có phải cô đã hoàn toàn cắt đứt với Kyujin rồi không? Nếu như không phải, bà sẽ lấy đi quyền nuôi Biun. Lời của mẹ chồng cũ khiến Sun Rang vô cùng đau đầu. Bà ấy nói rằng nếu như không ly hôn hợp pháp thì vẫn sẽ cướp Biun đi. Bà ta cũng ác độc quá đi, không chia cách cả nhà người ta là bà ta không cam tâm hả? Mẹ bình tĩnh chút đi. Mợ của Sun Rang đến nhà mẹ chồng cũ của cô. Bà đến để khuyên mẹ chồng cũ của Sun Rang buông tha cho cô. Nhìn điều kiện sinh hoạt hiện tại của bọn họ, làm sao có thể cho Biun một môi trường phát triển tốt được. Thế nhưng mẹ chồng cũ của Sun Rang không hề quan tâm mấy chuyện này. Bà quyết không cho phép cốt nhục nhà mình lại sống trong nhà của kẻ thù. Thấy không thể nói chuyện được với nhau, mợ của Sun Rang lập tức chê nhà bên kia chả ra gì mà cũng đòi nuôi Biun. Rõ ràng là không biết tự lượng sức mình. Cút ra cho tôi, cô cút ra cho tôi, cút, nhanh cút ra ngoài. Nhiều ngày sau, Kyujin gọi điện cho Sun Rang, bảo cô đưa con gái đến công viên giải trí tìm anh. Biun gặp được bố thì vô cùng vui vẻ. Kyujin cũng rất yêu thương cô con gái không phải con ruột của mình này.
Hôm nay, anh đưa hai mẹ con Sun Răng đi dã ngoại, hai người đều vô cùng trân trọng khoảng thời gian thoải mái hiếm hoi này. Kyujin nói anh không phải là một người cha tốt. Anh vô cùng áy náy vì không dạy dỗ con cái cho tốt. Mi Ưng hiện đang trải qua thời khắc khó khăn nhất cuộc đời, là một người cha, anh không thể không quan tâm đến nó. Anh nói với vợ rằng, nếu như em và Mi Ưng thực sự không thể đứng cùng trên một chiếc thuyền, anh chỉ có thể lựa chọn từ bỏ em. Lần này, anh buông tay. Sau khi rời khỏi anh, em phải sống cho thật tốt. Rõ ràng yêu người kia sâu đậm nhưng vẫn lựa chọn buông tay. Có những lúc chủ tịch của một gia đình giàu có cũng không có sự lựa chọn như vậy đấy. Về đến nhà, Kyujin bắt đầu mượn rượu giải sầu. Trong đầu anh đều là những lời nói của Sun Răng. Chỉ cần nghĩ đến quãng thời gian ở cùng anh, em đã có thể sống đến hết phần đời còn lại. Anh cũng sẽ cố gắng nghĩ về những ngày tháng ở cùng em, để sống nốt quãng đời còn lại. Bi-un không hiểu tại sao mẹ lại chia tay bố. Sun Răng không thể trả lời câu hỏi này của cô bé. Thế nhưng con gái vô cùng nhớ bố. Điều này khiến Sun Răng thấy vô cùng có lỗi với cô bé. Mẹ cũng nhớ bố của con, thực sự rất muốn gặp con biết không? Bên trong biệt thự, từ sau khi Sun Răng rời đi, không khí trong nhà vô cùng ảm đạm. Mẹ chồng Sun Răng chẳng có chút khẩu vị nào. Nhìn thấy bà nội như vậy, Mi Ưng vô cùng áy náy. Mẹ chồng đến phòng Sun Răng từng ở, nhìn tấm ảnh cưới của hai đứa con mình, còn có chiếc tạp dề Sun Răng từng mặc. Lúc này bà vô cùng nhớ những ngày tháng ở bên con dâu. Bà lập tức điện cho Sun Răng. Mẹ Bi-un à, là mẹ đây. Mẹ cũng không biết mẹ sống được bao lâu. Không cần biết duyên phận của chúng ta có đến cuối đời hay không, thì trong lòng mẹ, con sẽ mãi mãi là con dâu của mẹ. Con chỉ cần nhớ kỹ câu này là được rồi. Cũng vào lúc này, Kyujin đưa Mi Ưng đến gặp nhà chồng cũ của Sun Răng để đàm phán việc giải quyết vấn đề và chuyện bồi thường. Thế nhưng mẹ chồng cũ đã hạ quyết tâm, bà không đồng ý hợp tác giải quyết, bắt buộc phải để hung thủ hại chết con trai bà phải trả giá. Nhưng lời của luật sư khiến bà vô cùng phẫn nộ. Thông qua điều tra của đồn cảnh sát, Mi Ưng không hề phạm tội giết người. Mẹ chồng cũ của Sun Răng vô cùng không phục, bà sẽ không chấp nhận đền bù cũng như đàm phán gì hết, bà nhất định sẽ tiếp tục báo cảnh sát. Kyujin về đến công ty, anh sắp xếp cho đồng nghiệp của Sun Răng rời khỏi công ty để thực hiện ước mơ của cô. Anh bảo cậu đồng nghiệp kia đi giúp cô thành lập một công ty mới, còn anh sẽ ở phía sau giúp đỡ bọn họ. Anh còn bảo đối phương đừng nói cho Sun Răng biết chuyện này. Cậu nói tự mình làm. Đúng vậy, cứ làm hạng mục này trước đi. Không có nhà máy, cũng không có khách hàng, chúng ta chỉ có vài phòng làm việc thì có tác dụng gì chứ? Cứ yên tâm, để tớ lo mấy cái này. Cứ dùng chung nhà máy với người khác là được rồi. Vậy để tớ về nhà suy nghĩ một chút rồi nói tiếp. Đúng vào lúc hai người đang nói chuyện, Sun Răng nhận được điện thoại của em họ. Sun Răng, xảy ra chuyện lớn rồi, không thấy Bi-un đâu nữa. Biết được tin con gái mình mất tích, Sun Răng lo lắng đến phát điên. Không ngờ Bi-un lại đi đến đồn cảnh sát, cô bé cầu xin chú cảnh sát giúp cô bé tìm bố. Lúc này Kyujin nhận được điện thoại từ đồn cảnh sát. Bố ơi, Bi-un thật sự tìm được bố này. Cảm ơn chú. Sao con lại ở đây? Con nhớ bố nên mới đến đây tìm bố. Con có nói cho mẹ biết chưa? Con mà nói cho mẹ là mẹ sẽ không cho con đi đâu. Con nhớ bố lắm rồi. Con còn nhớ bà nội, nhớ cả chị nữa. Có thể về nhà gặp mọi người được không bố? Đương nhiên có thể rồi. Bây giờ chúng ta cùng về. Nhìn thấy bà nội với chị gái, Bi-un vô cùng vui vẻ. Sau khi biết được chuyện vừa xảy ra, mẹ chồng của Sun Răng rất cảm động. Biết được con gái đã đi đâu, Sun Răng cuối cùng cũng bình tĩnh trở lại. Người lớn hết hợp rồi lại tan, người bị tổn thương nhiều nhất đương nhiên là con trẻ. Chị đi đón con bé về. Cứ để nó chơi thêm một lát đi, lát nữa họ sẽ đưa con bé về mà. Không được. Không thể cứ mãi như vậy được, phải cắt đứt hoàn toàn. Nhìn thấy Sun Răng trở lại, mẹ chồng cô vô cùng hạnh phúc. Thế nhưng Sun Răng chỉ vội đưa Bi-un đi mà thôi. Điều này khiến Kyujin vô cùng khó hiểu. Nếu như đã hạ quyết tâm chia tay rồi thì nên kiên quyết một chút. Xin anh đừng làm em mệt nữa. Cô gái được gả vào nhà hào môn này kiên quyết không do dự đưa con gái rời đi. Chồng cô lập tức lái xe đuổi theo. Anh muốn đưa hai mẹ con về nhưng Sun Răng lại từ chối ý tốt của anh. Đúng vào lúc này, Kyujin nhận được điện thoại của con gái. Bố, bà nội có chút không bình thường. Bố về ngay đây. Hình như mẹ không được khỏe cho lắm. Anh phải quay về đây. Bi-un, gặp lại con sau.
Nghe tin mẹ chồng đột nhiên không khỏe, Sun Răng lập tức cảm thấy lo lắng. Nhìn ông xã vội vàng quay xe về nhà như vậy, trong lòng Sun Răng có một dự cảm không lành. Mấy ngày này trong nhà liên tục xảy ra chuyện không vui, khiến cơ thể mẹ chồng Sun Răng suy nhược. Sau khi bác sĩ kiểm tra, ông nói rằng sức khỏe của mẹ Kyujin không được lạc quan cho lắm. Hôm nay, Kyujin hẹn mợ của Sun Răng ra ngoài gặp mặt, anh nhờ bà chăm sóc cho Sun Răng. Với tình hình trong nhà bây giờ, anh không thể đưa Sun Răng trở lại với cuộc sống như trước được. Anh đưa cho mợ của Sun Răng một khoản tiền, nhờ bà đưa cho Sun Răng. Mợ của Sun Răng về đến nhà thì bắt đầu khóc ầm lên. Khi bà thấy Kyujin để lại tiền cho Sun Răng, bà hiểu ra có lẽ hai người đã thật sự kết thúc rồi. Mợ Sun Răng đưa tiền cho cô, nhìn thấy thứ này, trong lòng Sun Răng cũng phức tạp không thôi. Mợ đưa lại cho con rồi. Mợ ra ngoài đây. Kết thúc thật rồi. Hôm nay, mẹ chồng Sun Răng hẹn cả nhà chồng cũ cô đến nói chuyện. Lão phu nhân muốn giành lấy cơ hội hòa giải cuối cùng cho cháu trai, nhưng mẹ chồng cũ của Sun Răng vẫn cứ không chịu đồng ý. Bà tuyệt đối sẽ không hòa giải với người đã hại chết con trai mình. Lão phu nhân không thể bào chữa cho lỗi lầm của cháu trai mình. Có lẽ trước khi đến đây bà đã đoán được kết cục sẽ như vậy rồi. Nhưng thân là bà nội, lão phu nhân vẫn muốn làm chút gì đó cho cháu trai mình. Hình như bà ấy ốm rồi, sắc mặt kém quá. Bây giờ em còn có tâm tư đi lo lắng cho người khác à? Lão phu nhân lấy hộp ra bảo ra, bà định đưa cho Sun Răng tất cả những thứ bên trong hộp trang sức này. Đúng vào lúc này, Kyujin đến phòng tìm mẹ nói chuyện. Anh nói cho bà biết Mi Ưng đã bị tạm giam rồi. Tin này chẳng khác nào sát muối vào tim bà. Xin mẹ hãy yên tâm, không cần lo lắng cho mẹ. Thực ra mẹ lo cho con hơn đấy. Những chuyện không hay rồi sẽ qua hết thôi, đều sẽ trở thành hồi ức mà thôi. Vâng. Chỉ đáng tiếc mẹ không giúp được gì cho con. Mẹ ở bên cạnh con đã là sự giúp đỡ lớn nhất rồi. Nhà chồng cũ của Sun Răng cũng đã nhận được tin Mi Ưng bị bắt tạm giam. Khi Sebin nghe được tin này trong lòng càng thêm đau lòng khổ sở, vì cô vẫn còn rất yêu Mi Ưng. Giờ mẹ vui rồi nhỉ? Còn chưa đủ đâu. Mi Ưng từng là con rể của mẹ đấy. Sebin à? Sebin đến trại tạm giam. Khi cô nhìn thấy chồng mình mặc áo phạm nhân, sống mũi lập tức cay cay, khóe mắt cũng bắt đầu ướt ướt. Em nhanh về đi. Sau này không cần đến đây nữa. Anh yêu, em vẫn yêu anh. Em nhất định phải cho anh biết điều này. Lúc này, Sun Răng nhận được cuộc gọi từ Sebin. Nhìn thấy bộ dạng thất thần này của Sebin, Sun Răng cảm thấy nhất định là đã xảy ra chuyện. Sebin nói cho Sun Răng biết chuyện Mi Ưng bị tạm giam. Tin này khiến Sun Răng bị giày vò không thôi. Những người tham gia gây ra cái chết của Sejun đã bị trừng phạt, đáng ra cô nên vui mừng mới đúng. Nhưng con trai duy nhất của ông xã bị nhốt trong trại tạm giam, thân là mẹ kế thì cô lại đau lòng buồn bã. Loại cảm xúc phức tạp hỗn loạn này khiến cô muốn uống thêm mấy ly. Sun Răng sau khi uống rượu, trở về biệt thự, cô đến phòng của mẹ chồng. Mẹ, con xin lỗi. Con có gì mà phải xin lỗi chứ? Con đã từng hy vọng có thể mãi mãi làm con gái của mẹ, mãi mãi là con dâu tốt của mẹ. Con có thể đích thân đến tìm mẹ. Nói ra tâm ý của con như vậy là mẹ đã không còn gì để hối tiếc nữa rồi. Khi Kyujin tan làm trở về nhà, con gái nói cho anh biết Sun Răng đang ở trong phòng của bà nội. Nhìn thấy Sun Răng và mẹ nắm chặt tay ngủ say, anh vô cùng cảm động. Hãy trân trọng mỗi một ngày được ở cùng người thân, đừng để mất đi rồi mới biết trân trọng. Bố nhanh ra xem đi. Bà nội không được ổn lắm. Đi xem. Mẹ à. Mẹ. Bà. Mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi. Sun Răng từ nhỏ đã không cha không mẹ, sau này có được một người mẹ chồng đối với cô như mẹ ruột, thế nhưng hôm nay người đó đã ra đi mãi mãi. Lúc này, Sun Răng đau lòng tuyệt vọng khôn nguôi, cô vô cùng hối hận vì đã không ở bên mẹ chồng. Nhưng thế gian này làm gì có thuốc hối hận, những gì đã qua rồi sẽ không bao giờ trở lại được nữa. Kyujin lo lắng vợ mình buồn, nên đã đỡ cô ấy lên phòng nghỉ ngơi một lát. Nghỉ ngơi một lát, em cứ như vậy sẽ mất nước đấy. Mẹ chúng ta là vì em nên mới thành ra thế này. Em đừng nghĩ như thế. Ít nhất là hôm qua em đã cùng mẹ đi nốt đoạn đường cuối cùng. Mẹ trước giờ chưa từng trách em, anh chắc chắn. Trong đầu Sun Răng lúc này toàn là giọng nói và nụ cười của mẹ chồng. Mẹ không biết mẹ có thể còn sống được bao lâu nữa. Nhưng chỉ cần mẹ còn sống, mẹ nhất định sẽ bảo vệ con thật tốt. Mẹ, tình yêu của mẹ dành cho con, cả đời này con không thể trả hết. Con trai Kyujin biết tin bà nội mất, cậu ấy chắc chắn là người cảm thấy có lỗi và tự trách nhất.
Sau khi cậu ấy tham gia vào chuyện giết chồng cũ của Sun Răng và bị đưa ra ánh sáng, bà nội đã chịu một cú sốc rất lớn về cả thể chất lẫn tinh thần. Bà nội là vì con nên mới chết, sao con lại nghĩ như thế chứ? Bà nội đi rồi, con làm sao mà sống tiếp đây? Sebin sau khi biết tin cũng nhanh chóng chạy đến. Nhìn thấy chồng mình đau lòng, tự trách như vậy cũng khiến cho cô ấy vô cùng buồn. Sebin sau khi trở về liền đem tin bà nội của chồng đã qua đời nói cho bố mẹ, khuyên mẹ đừng tiếp tục kiện chồng mình nữa, cứ để chuyện này như vậy mà kết thúc đi. Nhưng bà lại nói rằng, vậy Sejun của chúng ta phải làm sao? Sejong cũng hy vọng chúng ta làm như thế, cậu Han cũng không phải cố ý, chúng ta không phải là cũng biết sao? Mẹ, con đã hứa trước linh cữu của bà nội, chúng ta dừng tại đây được không? Con cầu xin mẹ. Đêm đó, mẹ chồng cũ của Sun Răng ngồi ngắm bức ảnh của con trai, trong lòng cảm thấy vô cùng buồn. Bà ấy không biết bây giờ nên làm thế nào. Sun Răng lúc này hình như là gặp một giấc mơ đẹp. Trong mộng, mẹ chồng đeo cho cô ấy một chiếc nhẫn vàng. Cảm ơn mẹ. Con dâu của mẹ. Cho dù xảy ra chuyện gì, con là người nhà của mẹ. Vâng ạ. Sun Răng sau khi tỉnh lại phát hiện chỉ là một giấc mơ. Người mẹ chồng luôn luôn yêu thương cô đã vĩnh viễn rời bỏ cô mà đi. Sau khi trở về biệt thự, Kyujin trao lại cho Sun Răng hộp trang sức mà mẹ để lại. Nhìn thấy trong hộp toàn là những thứ sang trọng, Sun Răng cảm thấy mình không có tư cách để nhận. Đây là nguyện vọng của mẹ, em nhận đi. Anh chỉ là giúp bà ấy giao lại cho em. Nếu như em không nhận, mẹ sẽ rất nuối tiếc. Sun Răng trở về nhà dì. Khi dì nhìn thấy những thứ chân quý này liền vô cùng ngạc nhiên. Để lại những thứ này cho con, xem ra bà ấy thật sự yêu quý con. Bà ấy khi ấy không giữ được con lại, chỉ có thể nhìn con rời đi. Khi đó chắc chắn sẽ rất buồn. Hôm đó, mẹ chồng cũ của Sun Răng đến cục cảnh sát, hủy bỏ đơn kiện con trai Kyujin, cũng ký lên đơn thỏa thuận. Luật sư đem chuyện này nói cho Kyujin khiến cho Kyujin có chút khó tin. Đây là di nguyện cuối cùng của bà cụ nên tôi mới làm thế. Vâng, cảm ơn ngài. Hy vọng từ bây giờ hai nhà chúng ta cắt đứt quan hệ, không còn liên quan gì đến nhau nữa. Mi ưng cuối cùng cũng được thả ra, tuy nhiên trong nhà không còn nhìn thấy hình bóng của bà nội nữa. Mi ưng hỏi em gái, mẹ kế Sun Răng sao còn chưa về? Jujan đem chuyện mẹ kế và ba chia tay nói cho anh trai. Sau khi biết chuyện làm cho Mi ưng này cảm thấy rất có lỗi. Ba, không phải con nói là con sẽ đi sao? Sao hai người vẫn còn chia tay? Mi ưng, con đã rất bất hiếu với bà rồi. Bố còn muốn làm con gánh thêm tội ác nữa sao? Han Mi ưng, hy vọng bố rút lại quyết định của mình. Nhiều ngày sau, công ty mới của Sun Răng cũng được thành lập, nhưng cô ấy không biết rằng tất cả những thứ này đều là Kyujin đứng đằng sau âm thầm hỗ trợ. Khi Sun Răng ăn bánh kem đột nhiên cảm thấy buồn nôn. Sao thế? Không ngon sao? Không có. Rất ngon. Sau khi về nhà, Sun Răng chuẩn bị kiểm tra liệu có phải mình mang thai không. Thế mà khi cô ấy nhìn kết quả trên que thử thai làm cho cô ấy vô cùng kinh ngạc. Cô gái gả vào hào môn phát hiện mình có thai, nhưng cô ấy lại không hề cảm thấy vui vẻ. Không ngờ chuyện này bị em họ ngoài ý muốn phát hiện. Đây là chuyện gì? Đây là hôm qua chị thử sao? Em cứ xem là không nhìn thấy đi. Rốt cuộc là chị muốn che giấu cái này để làm gì chứ? Sau khi người dì biết chuyện vô cùng vui mừng, bà ấy cảm thấy nên nói chuyện này với nhà chồng giàu có của Sun Răng, nhưng Sun Răng lại muốn tự mình nuôi lớn đứa bé này. Dì và em họ liền khuyên cô ấy cho dù có ly hôn, thì cũng nên đem chuyện này nói cho cha của đứa bé, người ta có quyền được biết. Sun Răng lại muốn dì và em trước hết giúp mình giữ bí mật này, cô muốn tự mình giải quyết chuyện này. Về đến phòng, cô lại nghĩ đến người mẹ chồng đã mất. Trong giấc mơ, mẹ chồng đeo cho cô ấy chiếc nhẫn vàng. Cảm ơn mẹ. Con dâu của mẹ. Cho dù xảy ra chuyện gì, con là người nhà của mẹ. Hóa ra giấc mơ đó là giấc mơ của bào thai sao? Ngày hôm sau, công ty của Sun Răng chuẩn bị cho ra mắt sản phẩm mới. Một vài thành viên trong nhóm bắt đầu thảo luận về việc quảng bá sản phẩm. Đúng lúc này, đồng nghiệp cũ đột nhiên đến thăm. Từ đây Sun Răng biết được thông tin, chồng cũ của cô sẽ nhận trách nhiệm và từ chức chủ tịch. Tin tức này làm cho Sun Răng cảm thấy rất khó chịu, muốn gọi điện cho đối phương nhưng không có ai trả lời. Kyujin lúc này đến nơi có những hồi ức đẹp với vợ, quá khứ vẫn còn sống động trong tâm trí anh. Có lẽ là tâm linh tương thông, Sun Răng cũng đến nơi này, không ngờ là thật sự tìm được Kyujin. Sao em lại đến tìm anh? Nghe nói anh định nhận trách nhiệm và từ chức. Rốt cuộc là làm sao? Em vất vả tìm đến đây chỉ vì lý do đó thôi sao? Nhìn thấy vợ quan tâm mình như vậy, Kyujin vô cùng vui vẻ. Hai người họ đến nhà hàng để ăn cơm, nhưng Sun Răng hiện đang mang thai nên mỗi lần nhìn thấy thịt đều cảm thấy rất buồn nôn.
Sao lại không ăn thế? Chắc là nãy ăn nhiều quá, giờ em vẫn thấy no. Cô ấy vẫn không đem chuyện mình mang thai nói cho Kyujin biết. Lúc này Kyujin nghĩ nếu như hai người có con, có lẽ bây giờ không dễ dàng mà chia tay như thế. Anh nói với Sun Răng, em à, chúng ta làm thủ tục ly hôn muộn một chút nhé. Có được không? Được. Lúc này mẹ chồng cũ của Sun Răng đang chuẩn bị đi gặp Sun Răng, muốn hỏi dự định sau này của cô ấy. Bà ấy rất lo lắng Sun Răng sẽ quay lại với chồng cô ấy. Nếu như thật sự muốn quay lại, bà ấy sẽ đem con gái của Sun Răng là Bi-un về nhà. Kyujin lái xe đưa Sun Răng về lại nhà Ji, nhưng cảnh này vừa đúng lúc bị mẹ chồng cũ của cô ấy bắt gặp. Hai người bây giờ vẫn qua lại. Ngoài mặt thì nói là chia tay nhưng thực sự lại lén lút gặp mặt sao? Không phải ạ? Là vì hôm nay có chút chuyện. Nhưng mà sao nay bà lại ở đây? Tôi có lời muốn nói với cô, vào trong nhà rồi nói. Mẹ chồng trước của Sun Răng uy hiếp cô, nếu như cô ấy muốn quay lại với chồng thì phải giao con gái Bi-un cho bà ấy. Dì Sun Răng nghe thấy cuộc nói chuyện của hai người họ thấy vô cùng tức giận, mẹ chồng cũ có quyền gì mà uy hiếp cô ấy. Trước khi rời đi, dì Sun Răng muốn nói chuyện với mẹ chồng trước của cô ấy. Bà biết mẹ chồng mới qua đời của Sun Răng có bao nhiêu yêu thương cô ấy không? Nói với tôi những lời này là có ý gì? Đều là mẹ chồng cả, sao mà khoảng cách lại lớn như thế? Có những người mẹ chồng thì luôn luôn yêu thương con dâu, còn có những người không chỉ thêm gánh nặng cho con dâu, mà còn bắt nạt con dâu. Nghe thấy những lời này của dì Sun Răng, khiến bà ấy rất tức giận liền rời đi. Không ngờ điện thoại của mẹ chồng cũ lại để quên ở đây, khi bà ấy quay lại để lấy thì nghe thấy tin Sun Răng đã mang thai. Các người nói ai mang thai? Tôi nghe thấy rõ ràng, cô mang thai rồi đúng không? Cô gái gả vào hào môn phát hiện mình đã mang thai, tuy nhiên khi mẹ chồng cũ của cô ấy biết chuyện thì bà ta liền tức giận. Bà ta tuyệt đối không muốn để con dâu trước và chồng hiện tại của cô ấy có bất cứ quan hệ gì nữa. Cô phải nghe tôi. Đừng nghĩ đến việc làm hòa với anh ta vì đứa trẻ nữa. Dì của Sun Răng không thể chịu đựng được nữa, trực tiếp đuổi mẹ chồng cũ của cô ấy ra ngoài. Bị bà ta biết rồi, không biết sau này còn xảy ra bao nhiêu rắc rối nữa. Cho dù xảy ra chuyện gì, chị cũng phải bảo vệ con chị. Chị tuyệt đối không để giống lần trước dễ dàng mất đi đứa trẻ. Mẹ chồng cũ độc ác, luôn muốn lấy lại quyền nuôi dưỡng con gái Sun Răng từ tay cô ấy. Cô tự nói với mình, cho dù xảy ra chuyện gì cô ấy cũng phải bảo vệ Bi-un, cũng phải bảo vệ tốt đứa con trong bụng cô ấy. Mẹ chồng cũ độc ác sau khi về nhà càng nghĩ càng tức giận, nghĩ Sun Răng sau khi có một đứa con nữa, chắc chắn không đối xử tốt với con gái của mình với Se-jun nữa. Bố chồng cũ, người luôn yêu quý Sun Răng lại không nghĩ như vậy. Lẽ nào ý của ông là máu thịt nhà chúng ta, ở nhà người khác cũng không có quan hệ gì sao? Tôi nói bà đấy, tha cho Sun Răng đi. Con bé vì Se-jun nhà chúng ta mà chia tay với chồng mình. Nhìn thấy những điều này, lẽ nào bà không có chút đau lòng nào sao? Tôi không cần biết. Tôi chính là không muốn hai đứa chúng nó quay lại. Ngày hôm sau, bà ấy đem chuyện này nói cho con gái Se-bin. Biết được chị dâu mang thai làm cho cô ấy không sao vui nổi. Cô ấy cũng lo lắng giống mẹ, lo lắng Sun Răng có con rồi thì sẽ không yêu thương con gái ruột Bi-un của cô ấy nữa. Dì của Sun Răng đến văn phòng tìm Kyujin, đem chuyện Sun Răng mang thai nói cho anh ấy, đồng thời cũng đem chuyện mẹ chồng cũ của Sun Răng đến nhà uy hiếp cô ấy. Nghe xong những lời này, Kyujin giận dữ rời đi. Anh lấy đến nhà của Sun Răng. Anh đến đây làm gì? Kyujin không nói lời nào mà đi thẳng vào phòng Sun Răng, bỏ đồ đạc cá nhân của cô ấy vào ba lô rồi kéo cô ấy đi. Em tại sao lại khiến cho anh trở nên bi thảm như vậy? Anh lẽ nào không bảo vệ nổi đứa bé sao? Mỗi lần như vậy, em có biết anh đau lòng lắm không? Cho dù là có con rồi cũng thay đổi được gì chứ? Chúng ta sống chung đi. Chúng ta không thể ở bên nhau. Anh sẽ giải quyết tất cả, tin tưởng anh, đi cùng anh đi. Sun Răng vẫn là không vượt qua rào cản trong lòng, cô ấy không thể cùng con trai của chồng ở chung dưới một mái nhà. Chỉ cần nhìn thấy Mi Ưng, thì cô ấy không thể nào quên được hình ảnh chồng cũ cô ấy đã chết trong vụ tai nạn xe hơi ngày hôm đó. Tuy nhiên là cha con, Kyujin cũng không thể nào bỏ rơi con trai mình. Kyujin về đến nhà liền uống rượu cho vơi sầu. Hôm nay anh ấy muốn nói chuyện với con trai mình. Bố đã thay đổi suy nghĩ về việc chia tay với mẹ, vì vậy con không cần chạy trốn. Chỉ khi con không chạy trốn, người đó mới có khả năng quay về. Ba, con trai, chúng ta cùng cố gắng đi. Vâng. Mi Ưng biết nhà mình biến thành như vậy đều là do mình. Thời gian này cậu ấy luôn sống trong áy náy và tự trách. Hôm đó, Sun Răng cùng em họ đến bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ nói thai nhi phát triển rất tốt. Sun Răng nhìn em bé trên màn hình, nghe thấy nhịp tim của đứa bé. Lúc này trong lòng cô ấy như có gì đó thay đổi. Cô hy vọng có thể cho con mình có một gia đình hoàn chỉnh. Chính vào lúc này, cô ấy nhận được điện thoại của con gái riêng của chồng là Ju-jan. Sun Răng thấy người mà mình có lỗi nhất là Ju-jan. Cô đã hứa sẽ mãi mãi ở bên cô ấy nhưng mà lại thất hứa.
Jan nói với Sun Răng, đợi con đi du học về, hy vọng lúc đó dì có thể ở bên cạnh ba. Con đến hình dáng của mẹ cũng không nhớ rõ nữa rồi, cho nên mỗi lần nhắc đến mẹ liền nghĩ đến dì. Ở nước ngoài học tập, khi mệt con nhất định sẽ rất nhớ dì. Sun Răng sau khi về nhà, con gái Bi-un cũng thấy nhớ ba, hy vọng mẹ dẫn đi tìm ba. Nhìn thấy cô ấy đồng ý, Bi-un vô cùng vui vẻ. Đứa bé trong bụng, Jan, Bi-un, bọn họ đều cần một gia đình hoàn chỉnh. Lúc này Sun Răng đã đưa ra quyết định. Con có lời muốn nói với mọi người, con dự định sẽ làm hòa với anh ấy. Cái gì? Con không cách nào buông bỏ anh ấy. Xin mọi người giúp đỡ con. Chúng ta sẽ mãi mãi không chia tay. Em nhất định sẽ quay về bên anh. Anh tuyệt đối không được đi nơi khác. Nhất định phải đợi em. Kyujin cảm thấy vô cùng vui vẻ, vợ cuối cùng cũng không chạy trốn anh ấy nữa. Hai vợ chồng thì nên cùng nhau vượt qua khó khăn. Sun Răng đến nhà chồng cũ, cô đem chuyện mình và chồng sẽ làm hòa nói cho bố mẹ chồng cũ. Nhưng mẹ chồng cũ nghe chuyện này liền vô cùng tức giận. Bà ấy nói lẽ nào Sun Răng đã quên chồng cũ đã chết như thế nào, sao còn có mặt mũi nói sẽ quay lại nhà kẻ thù để sống. Và còn cảnh cáo cô ấy, nếu như cô ấy cùng Kyujin làm hòa, thì bà ấy sẽ lấy lại quyền nuôi dưỡng Bi-un. Nhưng Sun Răng đã chịu đủ uy hiếp từ mẹ chồng cũ, cô chỉ hy vọng mẹ chồng cũ có thể niệm tình mẹ chồng nàng dâu, mà để cô ấy theo đuổi hạnh phúc riêng của mình. Nhưng mẹ chồng cũ vẫn không thể chấp nhận, có vẻ như Sun Răng còn một chặng đường dài phía trước phải đi. May mắn bố chồng cũ thấu tình đạt lý, ông ấy ủng hộ Sun Răng theo đuổi hạnh phúc của mình, và hứa sẽ cố gắng khuyên bà vợ chấp nhận chuyện này. Chị thật sự muốn làm hòa với bố chồng sao? Đúng vậy, chị không phải nói là sẽ chia tay sao? Vì sao chị lại thay đổi quyết định? Vì các con của chị. Chị rời đi như vậy, đó là hành động vô cùng thiếu trách nhiệm. Sun Răng hy vọng em chồng Sebin sẽ giúp mình. Cô ấy là mẹ ruột của Bi-un, chắc chắn sẽ biết con cái ở bên cạnh ai sẽ vui vẻ và khỏe mạnh lớn lên. Và cô ấy cũng là người biết rõ nhất, Bi-un từ nhỏ đã không thể rời khỏi sự chăm sóc của mẹ. Sebin sau khi về nhà cảm thấy Sun Răng nói đúng, chỉ khi Bi-un, con gái ruột của mình ở bên cạnh Sun Răng thì nó mới hạnh phúc. Công ty của Sun Răng ngày càng phát triển, cho nên nhiều đồng nghiệp cũ đều đến công ty cô ấy làm việc, mọi thứ đều phát triển theo chiều hướng tốt đẹp. Hôm đó, Kyujin hẹn bố chồng cũ của Sun Răng uống vài ly. Anh ấy cầu xin đối phương giúp đỡ mình, giảm bớt áp lực trên lưng Sun Răng để cô ấy có thể về bên cạnh mình. Người nên cầu xin là tôi mới đúng. Nhất định cậu phải làm cho Sun Răng sống thật hạnh phúc. Tôi nói thế, cũng là đại diện cho đứa con trai đã mất của tôi, cậu làm được không? Cảm ơn bác. Bố chồng cũ của Sun Răng sau khi về nhà, liền bảo vợ mình vào phòng nói chuyện. Ông nói chuyện mình đồng ý, để Sun Răng đem theo Bi-un vào nhà hào môn sống cho vợ. Nghe những lời này thì bà ấy làm sao có thể đồng ý. Tuy nhiên bố chồng cũ của Sun Răng lại cho vợ mình hai sự lựa chọn, hoặc là buông bỏ quyền nuôi dưỡng Bi-un, hoặc là ly hôn. Nghe những lời này làm cho bà ta vô cùng bất ngờ. Đúng lúc này Sebin cũng vào phòng, cô ấy cũng ủng hộ cách làm của bố, khuyên mẹ đừng lấy quyền nuôi dưỡng Bi-un ra uy hiếp Sun Răng nữa, chỉ khi đứa bé đi theo Sun Răng thì nó mới hạnh phúc. Mẹ chồng cũ không thể nào hiểu nổi, tại sao con gái lại cũng nói giúp Sun Răng. Sebin quay về phòng, cô viết một lá đơn từ bỏ quyền nuôi dưỡng con gái Bi-un. Ngày hôm sau, mẹ chồng cũ vào phòng Sebin thì phát hiện, trong phòng không có ai nhưng lại nhìn thấy nội dung trên tờ giấy mà cô ấy viết. Cái này đã làm cho bà ấy rất tức giận. Sebin đem lá đơn đưa cho Sun Răng, khi Sun Răng nhìn thấy nội dung trên đó cô ấy cũng rất kinh ngạc. Cô ấy không ngờ Sebin sẽ làm như thế. Chị sau này sẽ không cần phải phiền não về chuyện của Bi-un nữa. Sebin, đây là chuyện duy nhất mà em có thể làm cho nó với tư cách là mẹ ruột. Dì của Sun Răng nghĩ rằng, cuối cùng cô ấy cũng có thể yên tâm sống qua ngày rồi, cũng có thể chuyển về biệt thự sang trọng sống rồi. Khi mọi người đang nói đến chuyện trong tương lai thì chuông cửa reo lên. Không ngờ mẹ chồng cũ lại tìm đến, trực tiếp giật lấy lá đơn từ trên tay của Sun Răng. Tôi biết ngay là sẽ như vậy. Lừa Sebin tốt bụng, yêu cầu con bé viết cái này. Mẹ Sebin à, chị bình tĩnh chút đi. Các người nghĩ tôi bình tĩnh được sao? Mẹ chồng độc ác muốn ngăn cản con dâu cũ tái hợp với người chồng giàu có, nên đã dùng quyền nuôi dưỡng con gái để uy hiếp cô ấy. Mẹ chồng cũ liên tục quấy rối, chỉ cần bà ta xuất hiện thì cuộc sống của con gái Sun Răng trở nên bất ổn. Mẹ chồng độc ác sau khi về nhà liền bắt đầu giáo huấn con gái Sebin. Con có phải điên rồi không? Vì sao có thể viết đảm bảo bỏ hết quyền nuôi dưỡng con gái? Vì sao lại đưa giấy đảm bảo này cho Sun Răng? Trên thế giới này, không có ai có thể nuôi dưỡng Bi-un tốt hơn Sun Răng. Con nên buông tay thôi mẹ. Sebin nói đúng,
chúng ta kết thúc đi. Mẹ chồng cũ độc ác lại gào lên, trừ phi chết, nếu không thì bà sẽ không đồng ý cho Sun Răng đem con gái vào sống trong nhà người chồng hiện tại. Se-bin khuyên mẹ đừng gây rối vô cớ nữa, nói rằng hành vi của mẹ không có lợi cho bất kỳ ai. Nhìn thấy con gái tức giận rời đi làm cho bà ấy cảm thấy bối rối. Chồng bà ấy cũng cảm thấy mệt mỏi vì những rắc rối vô lý của vợ, ông rất thất vọng về vợ nên cũng lập tức rời đi. Nhìn thấy những người thân nhất đều bỏ đi làm cho bà ấy vô cùng đau lòng. Tại sao không có ai hiểu tôi? Tại sao? Bố chồng Sun Răng một mình uống rượu giải sầu, nghĩ rằng đã đến lúc đưa ra quyết định. Hôm đó, ông đến nơi ở của Sun Răng, bảo cô ấy sắp xếp hành lý, nói rằng sẽ tự mình đưa cô ấy trở lại nhà chồng. Ông nói hết những suy nghĩ từ đáy lòng của mình cho Sun Răng. Trong suốt 5 năm qua, con đã không quên Sejun. Thân là bố của Sejun, ta cảm ơn con. Sau này chuyện con cần làm là cùng với người con yêu sống thật hạnh phúc, biết chưa? Những lời nói này của bố chồng cũ khiến Sun Răng cũng cảm thấy nhẹ nhõm trong lòng. Dì và em họ Sun Răng nhìn thấy cảnh này cũng mừng cho Sun Răng. Bố chồng cũ của Sun Răng sau khi về nhà cũng thu dọn đồ đạc của mình. Bố nó à, chúng ta kết thúc đi. Ông nói cái gì? Thủ tục ly hôn sau khi đóng dấu tôi sẽ đưa cho bà, đừng có trách con cái, sống cho thật tốt vào. Nhìn thấy bộ dạng nghiêm túc của chồng, khiến bà có chút sợ hãi. Bà ấy đuổi theo cầu xin ông ấy đừng đi. Nhưng mà bố chồng Sun Răng lần này đã vô cùng thất vọng với vợ, ông không nói gì mà lặng lẽ rời đi. Tại sao? Tại sao ngay cả ông cũng đối xử với tôi như vậy? Kiêu Jin biết được vợ đem con gái quay về thì vô cùng vui mừng. Hoa này chắc là không phải tặng cho con đúng không? Xin lỗi con. Mi-un cùng chị vào phòng nhé. Trải qua bao nhiêu sóng gió, nữ chủ nhân căn nhà cuối cùng cũng quay lại. Còn có chuyện gì hạnh phúc hơn sống cùng người mình yêu? Sun Răng thề là mình sẽ không bao giờ rời đi nữa. Cô ấy sẽ dùng cuộc đời này để bảo vệ tốt gia đình của mình. Ngàn lời nói hóa thành một cái ôm thật chặt. Hôm đó, Se-bin cùng Mi-ưng gặp nhau, ngày mai là hạn chót hai người nộp đơn ly hôn. Hai người mặc dù còn rất yêu nhau, nhưng rào cản trong lòng không thể nào bước qua. Đơn để em đi nộp. Để em tự mình đi thì mới có thể hoàn toàn điều chỉnh cảm xúc trong lòng. Ngày hôm sau, Se-bin đến để nộp đơn ly hôn. Nhưng khi cô ấy lấy đơn ly hôn ra, cô lại do dự, cô không muốn kết thúc như vậy với chồng. Xin lỗi. Sau khi đi ra, cô ấy gọi điện thoại cho Sun Răng. Cô ấy muốn cùng Mi-ưng bắt đầu lại từ đầu, nên muốn Sun Răng giúp đỡ mình. Cô ấy thấy Sun Răng không đồng ý liền quỳ xuống. Mẹ. Se-bin. Em sao vậy? Xin mẹ giúp con, đừng để con với Mi-ưng chia tay. Cầu xin mẹ đó. Để bọn con bắt đầu lại từ đầu, có thể không? Tiếng gọi mẹ này làm cho Sun Răng không biết phải làm sao. Em chồng muốn chị dâu cũ giúp mình, cô ấy không muốn chia tay với chồng. Tuy nhiên hiện tại người có thể giúp cô ấy chỉ có thể là mẹ kế của chồng, cũng là chị dâu cũ của cô ấy Sun Răng. Lúc này, trong đầu Sun Răng toàn là lời của em chồng cũ Se-bin. Cô ấy không biết là có nên giúp Se-bin và chồng cũ làm hòa hay không. Con riêng của chồng lúc này cảm thấy vô cùng có lỗi với mẹ kế, nhìn thấy mẹ kế quay về nhà làm cho cậu ấy vô cùng cảm kích. Sun Răng cũng không khuyên Mi-ưng và Se-bin quay lại với nhau, có lẽ để mọi thứ diễn ra theo cách của nó là tốt nhất. Se-bin lúc này cảm thấy chán nản, cô ấy cầu xin mẹ để mình và Mi-ưng quay lại, nhưng lời đến miệng rồi vẫn không cách nào nói ra. Nếu như con vẫn muốn quay lại với Han Mi-ưng, thì bỏ ngay loại suy nghĩ này càng sớm càng tốt. Mẹ, con nghĩ xem, anh trai con làm sao mà chết? Con không thể để anh trai mình chết không nhắm mắt đúng không? Thái độ của mẹ như trà sát thêm muối vào lòng cô ấy. Nếu như đơn ly hôn này được nộp, thì mối quan hệ giữa hai người sẽ hoàn toàn chấm dứt. Se-bin không muốn chia tay với chồng như thế này. Hôm nay, Sun Răng hẹn gặp bố chồng cũ. Cô ấy đem chuyện Se-bin cầu xin cô ấy nói với ông, muốn nghe ý kiến của bố chồng cũ về chuyện này. Con gái của mình, ở cùng với người giết chết con trai của mình, đổi thành người khác chắc chắn không thể nào chấp nhận nổi. Trong lòng bố chồng cũ lúc này cũng rất vướng bận. Nhưng Se-bin không nghĩ được nhiều như thế. Cô đem chuyện mình đã không nộp đơn ly hôn nói cho Mi-ưng biết. Wang Se-bin, em nghe rõ đây này. Anh là người hại chết anh trai em, cho nên hãy xóa hết hình ảnh của anh trong não em đi. Nhưng mà trong đầu em toàn hình bóng của anh, không thể xóa được.
Sebin nói với chồng, nếu như không có anh ấy thì cô không thể nào sống tiếp. Nhìn bộ dạng của vợ làm cho Mi ưng cũng rất đau lòng, nhưng mà tình cảm của hai người từ khi bắt đầu đã được định sẵn là phải chịu số phận như thế. Ngày mai, vụ án của Mi ưng sẽ được đưa ra tòa, không biết sẽ bị phán bao nhiêu năm. Anh ấy hỏi vợ có thể đợi mình được không? Em có thể đợi anh. Wang Sebin, vì sao em lại yêu loại người như anh? Không phải anh cũng yêu loại người như em sao? Hai người dường như có quyết định rồi, cho dù như thế nào cũng sẽ tay trong tay. Mẹ chồng cũ của Sun Răng lúc này gọi điện cho Sebin, nhưng không ai trả lời. Lúc đến phòng con gái, thì nhìn thấy đơn ly hôn đang ở trên giường làm bà ấy rất bực mình. Lẽ nào hai đứa nó chưa nộp đơn ly hôn? Bà ấy đến căn biệt thự sang trọng mà Sun Răng đang ở. Con trai Han Mi ưng của các người có ở nhà không? Hả? Tôi đến đây là để nói cho rõ ràng, hai đứa nó trên pháp luật vẫn còn là vợ chồng. Các người biết không, hại chết con trai tôi chưa đủ, giờ còn muốn hủy hoại cuộc đời của con gái tôi sao? Hai người họ là thật lòng yêu nhau. Nghe được lời này càng làm cho bà ấy tức giận. Vừa mắng Mi ưng vừa mắng Sun Răng là đồ vô ơn. Còn nói chỉ cần mình còn sống trên đời này một ngày thì sẽ không đồng ý để Sebin và Mi ưng ở bên nhau. Ngày hôm sau, Mi ưng đưa Sebin đến tòa án, bất kể là kết quả gì đi chăng nữa thì Sebin cũng cùng chồng đối mặt. Lúc này Sun Răng, Kyu Jin và các vị luật sư đã đợi sẵn ở cổng tòa án. Đúng lúc này, mẹ chồng cũ của Sun Răng xuất hiện, bà ấy tuyệt đối không để con gái mình và Mi ưng có bất kỳ mối quan hệ nào. Sun Răng thấy vậy cũng không biết làm thế nào. Mẹ để cho những bất hạnh này kết thúc đi. Con đang oán hận mẹ sao? Con chính là oán hận mẹ. Vì mặt mũi mà đi du học, vì mặt mũi mà kết hôn. Cuộc đời con ngoài hối hận thì còn gì nữa. Sao tất cả những thứ này đều thành lỗi của mẹ vậy? Chỉ cần mẹ biến mất khỏi thế giới này là được chứ gì? Bà ấy vừa tuyệt vọng vừa đi trên đường. Đúng lúc này một chiếc ô tô đang tăng tốc đi về phía này. Sebin nhìn thấy liền chạy đến đẩy mẹ ra thì bị ô tô đâm phải. Khi mẹ của Sebin tỉnh dậy và quay lại nhìn thì con gái đã nằm bất động. Làm sao đây? Làm sao đây? Bố nó. Sebin có phải chết rồi không? Sebin chết rồi. Làm sao đây, Sebin? Em chồng gặp phải tai nạn giao thông, mẹ chồng độc ác hoảng đến mức ngất xỉu. Tình huống bất ngờ này cũng khiến cho Sun Răng bị sốc. Dù mẹ chồng cũ và em chồng từng khiến cho cô đau khổ, nhưng nhìn dáng vẻ đau lòng của mẹ chồng cũ cũng làm cho Sun Răng cảm thấy khó chịu. Lúc này Sebin đang nằm trong phòng chăm sóc đặc biệt, vẫn còn trong trạng thái hôn mê bất tỉnh. Bác sĩ cho biết tình hình của bệnh nhân không lạc quan, bảo người nhà bệnh nhân phải chuẩn bị tâm lý tốt. Tin tức này như tia sét đánh ngang qua đầu, cho dù trong hoàn cảnh nào thì sinh ly tử biệt cũng là chuyện đau khổ nhất. Sau khi biết tin, chồng của Sun Răng ở cổng tòa án đợi con trai ra ngoài. Con có thể tự về nhà, sao bố còn phải đợi? Con đến bệnh viện đi. Wang Sebin, em đồng ý là đợi anh mà. Sao lại nằm đây? Mau mở mắt ra đi. Mau ngồi dậy đi, Wang Sebin. Chúng ta không dễ dàng gì mới quyết định bắt đầu lại từ đầu. Sao em lại thất hứa chứ? Hôm nay, Sun Răng chuẩn bị đưa con gái đến bệnh viện thăm Sebin, cũng muốn Sebin khi nghe thấy giọng của con gái mình thì có thể tỉnh lại. Sun Răng nói với con gái, cô của con giờ bệnh nặng đang nằm viện, nếu như nghe được Biun gọi cô ấy là mẹ thì có thể sẽ khỏe lại. Nào, giờ gọi cô là mẹ đi nào. Mẹ. Sebin, con gái em đến rồi. Mau tỉnh lại đi. Cô bây giờ vẫn còn rất đau đúng không? Cô mau khỏe lại đi. Nhìn thấy cảnh này làm cho bố chồng Sun Răng nghĩ rằng có lẽ đây là định mệnh. Quá khứ gia đình họ đã làm quá nhiều điều có lỗi với con dâu cũ Sun Răng. Nếu như trước đây đối xử tốt với Sun Răng một chút, thì có lẽ con gái bọn họ sẽ không lâm vào tình cảnh như này. Nhưng trên đời này không có từ nếu như thì tốt biết mấy. Tất cả mọi người đều phải trả giá cho sai lầm của mình. Mẹ chồng cũ của Sun Răng quỳ xuống trước mặt Sun Răng, cầu xin cô ấy tha thứ cho những sai lầm trong quá khứ. Sun Răng, con tâm địa lương thiện. Con có trái tim ấm áp, vì vậy giúp ta cầu xin ông trời. Nếu như muốn trừng phạt thì trừng phạt ta là được. Con giúp ta cầu xin đi Sun Răng. Ở bên này, Mi ưng nhà giàu gặp phải một giấc mơ rất kỳ lạ. Trong mơ Sebin gọi cậu ấy tỉnh lại. Nhìn thấy vợ làm cho Mi ưng rất kinh ngạc. Sebin, sao em lại ở đây?
Em đến thăm anh. Anh đến là được rồi mà. Em đến làm gì chứ? Em không ở nhà là anh cũng không ngủ đúng không? Anh phải ăn ngủ đúng giờ, biết không? Sebin, em muốn đi đâu? Sebin quay lại đi, quay lại. Sebin, Wang Sebin. Giấc mơ này giống y như thật làm cho cậu ấy có một dự cảm không lành. Vào buổi tối, cậu ấy đến bệnh viện thăm người vợ hôn mê của mình. Wang Sebin, không có sự cho phép của anh em không được đi đâu hết, cũng đừng nghĩ sẽ rời xa anh. Ngày hôm sau, Du Gian chuẩn bị đi nước ngoài du học. Không ngờ đúng lúc này, Mi Ưng nhận được điện thoại của bệnh viện, biết được tình trạng của Sebin ngày càng nghiêm trọng, bất cứ lúc nào cũng có thể gặp nguy hiểm. Khi Sun Giang và Mi Ưng đến bệnh viện, bác sĩ đang hồi sức cho Sebin. Từng là một người phụ nữ chỉ ở nhà làm nội trợ, nay đã trở thành một công ty mỹ phẩm nổi tiếng, thậm chí còn hợp tác với công ty của ông chồng hào môn. Vợ chồng cùng nhau phát triển. Mỹ phẩm của công ty Sun Giang rất được các bà mẹ trẻ tin dùng. Sun Giang với kinh nghiệm cá nhân đã khiến bản thân trở thành con cưng của giới truyền thông, với trái tim nhân hậu và hay tham gia các công việc hoạt động vì cộng đồng. Trong biệt thự hào hoa, bây giờ Sun Giang và Kyu Jin đã có con riêng của họ, cả trai lẫn gái, và lại xuất hiện thêm một ông bố sủng con lên tận trời. Sun Giang cũng trở thành người chiến thắng cuộc sống. Tuy nhiên, quan điểm sống tiết kiệm, nề nếp vẫn không thay đổi, nhất quyết dọn phòng cho con riêng của chồng Mi Ưng mỗi ngày. Mỗi lần nhìn thấy ảnh em chồng cũ, lại làm cho trái tim cô ấy đau nhói. Sebin đã mất tích 2 năm rồi, sống chết không ai biết, đến bố mẹ chồng cũ của cô ấy cũng không biết. Còn Mi Ưng, 2 năm nay anh ấy luôn sống trong đau khổ. Hôm nay trong lúc Sun Giang đang làm công ích thì gặp mẹ chồng cũ. Mẹ. Sau khi hỏi thì được mẹ chồng cũ cho biết Sebin đã qua đời. Sun Giang trong lúc chuẩn bị rời đi thì cảm thấy có gì đó không đúng. Sebin lúc này đang dạy những đứa trẻ vẽ tranh, bây giờ cô ấy bị tàn tật, không muốn trở thành gánh nặng cho người khác. Mẹ vừa gặp Sun Giang. Ở đâu? Cô ấy hình như làm công ích ở đây, có nên trốn đi không? Không ngờ lúc Sun Giang quay lại thì nhìn thấy cảnh này. Sebin, Sun Giang. Sebin cầu xin Sun Giang đừng đem tình hình của mình nói cho Mi Ưng biết, cô ấy không muốn chồng mình nhìn thấy mình trong tình trạng như thế này. Nếu như chị không đồng ý yêu cầu của em thì em chỉ có thể trốn đi nơi khác. Sun Giang về đến nhà liền hỏi Mi Ưng một vấn đề, nếu như Sebin không còn trên đời này nữa thì sao? Cái này con cũng không biết phải làm sao, bây giờ chỉ có thể tin tưởng cô ấy còn sống rồi đi tìm cô ấy. Đến đêm Sun Giang không ngủ được, cô ấy không biết có nên đem chuyện này nói cho người nhà biết không. Sun Giang là người không giỏi giấu bí mật trong lòng. Kyu Jin nhìn thấy vợ mình có tâm sự liền hỏi cô ấy rốt cuộc xảy ra chuyện gì. Ở viện dưỡng lão, em gặp được Sebin rồi. Gặp được ai? Nhưng mà Sebin cầu xin em không được nói ra. Anh nói em phải làm sao đây? Kyu Jin đã có quyết định, anh ấy không muốn con trai mình tiếp tục sống trong đau khổ nữa. Chủ tịch dẫn theo Sun Giang và con trai đến gặp Sebin. Sebin lúc này đang chào tạm biệt với mấy đứa bé, trải qua bao nhiêu sóng gió mới hiểu được, hóa ra như này mới là cuộc sống đẹp nhất. Khi Mi Ưng nhìn thấy cảnh này cậu ấy không dám tin vào mắt mình. Bây giờ mọi thứ đều không quan trọng nữa, chỉ cần cô ấy còn sống là đủ rồi. Sun Giang và Kyu Jin nhìn thấy cảnh này liền đi ra ngoài. Hy vọng hai người họ không có bất cứ hối tiếc nào nữa, giống như em vậy. Đúng vậy. Bộ phim kết thúc, ong mật hẹn gặp lại các bạn ở bộ phim lần sau. Bye bye.